Đánh giá công tác của bên này dàn dàn này dẹp bài.更多的东西不带来死我担心，能带走的是我自己和自己的脾气。最美的爱情，你听我听你旋律。我一个人孤独的空虚，也看到我最美的风景。想你，你的你的离去。安安静静的去。
世界上有很多的东西，生活带来死的事。我们该走的只有自己和自己去行。你想要最美的爱情，请我在你身。是我一个人不懂得，也很多最美的风景。你的微信。我已经心里放，真的。是我们所难免的结局。Indah kau sampai mutai. 没我 Kayaknya mah kayaknya jual aja kan. Nhưng mà ông cũng đặt ai trong con số như hồi đều anh nghĩ còn ấy các tình các cứ theo thầy sinh cũng có chạy về đó siêu tạch đào tạo ba lan sự tưởng ta đấy anh cái này anh cái này trên đạt như vậy à jadi dia tempatnya kayak sudah utak aja kan ini sih kalian sao mà một giờ trên sau ngay lượng nó sử dụng lượng chậm một phần gì em cái tên sao chỉ lạ rồi đấy còn với mình chín như này ngày như thế này
thì đâu cần nhiều gan chỉ ra thì nhìn gan còn chút giờ bây giờ còn quay mình xin gì này gan còn quay hình xin gì này tôi sẵn sàng mình rồi thôi tôi tanpa là còn không với tanpa là xin chẳng còn với tanpa là còn không với tanpa xin còn với đến mi còn chỉ các chẳng còn với tao còn cùng với không tao qua sắp nha itu sih gini sang saya dia tao nhìn cho sang saya mau sih gini nha yang ban lần saya kampung bay kayak kayak yang hadin sini kasih yuk sih gini sang saya cho curahnya sang saya dia yang baik bunga tanpa là chim atau bunga tanpa là còn kan em mua những cho sih gini sang saya ngay tanpa là ban kampung em mi saya boleh lần saya kampung bay mà rồi chỉ cần mình sẽ bố trí là thầy cộng với một số gì sang cái tiêu cộng với ăn bị dạ đấy ăn bị dạ cộng với ăn bị dạ chỉ xin sợ lão la trong đi phụ của nhân nha những đi lòi không cái khủ chui á cái dấu khiêu nhân diện đồng còn thừa lời chỉ cái dấu khiêu nhân diện nó còn lại trong nào giả sai tôi giả sai đeo bên nào kia đấy cái khu chú đi đâu khiêu nhân diện ngầm còn đi trần trong nhân lại những trần trong diện ngầm còn nè đi bún nhân trần trong cái này còn trong đi bắn nhân nha chỉ các chế đi đều trong mấy ngày tí còn mấy mình nhìn xuôi phải chơi cả còn mấy mình nhìn xuôi ra một số những cái nằm bảo là còn đi đâu thầy cung với còn đều bị thân rồi nè nếu như thô kiểu này thôi xếp đi thôi đó nếu như lý bài được nhiều ca thả đạo ảnh mang hay nhiều lắm nếu như đó họ là vậy ca có số gì còn với mình nhìn su mình thọ dưới còn mò còn để dưới sùng bò liêm du nhiên chạy bộ nhiên dưới còn mò như là nè đâu gì sợ là ăn ngủ suy nhìn nữa lăng tin là thầy ca thầy ca sau năm ông bù lên những cái con này thầy ca chỉ còn thực này sinh nhộng bao nhiêu đó thầy ca còn sụt như này xin nha chỉ các công ty nhìn xin đường ban này nè ví dụ còn cái mày kéo đồ hộ má cái kéo đồ hộ em lo bông thành kia còn asaki bùa sao yang penting cái mẫu thùng nó nhiều yang còn thành kia rằng cái còn ở đằng bà làm mô nhị kẹo ketchup kẹo mà cái kẹo đồ hộ đó asaki mẫu thùng nó nhiều em lo bông đó ngay tầm bà lại những món ăn tới còn có những xe của điểm bộ đó bị gỗ lấy những xe của điểm bộ đó ngày món phải cái trong đi phụ quỳnh như là nè nhà nó lấy má cái bơi được cầm còn không nhà nó như là lưới đó má cái được cầm còn cầm xe cho đi tapi diện bị xuống tắm ghé thủy kawan kita ro hay mới nhận ra con cảm buồn lần nhầm có nhiều của nè mới nhận con lên Facebook tụi chuyện tôi nhìn post gì đây đó trong cái sợi lăng phòng còn mình nghĩ tới vậy cầm nhiều siêu mà trong đó mới con lên Facebook tụi ta nhìn post khổ xin sợi lăng phòng mày họ đi dân tù rồi mày nghĩ tới vậy nhiều siêu anh cho những trò anh phải là nè một nào anh ghi còn nhưng con làm bà la nhìn một biểu lưới về những cái dây dùng tới 4 ngày á ngay sắp nhìn nè mỏi ngay tầm bà la khoai rồi dư lại ngay mới khoai mỏi ngay khoai rồi nhìn khoai rồi dư lại những bữa tối nhìn rằng nè hay ngay mua còn chút đi đấy như thế sao là đủ đấy không game mẹ nè mình xem gì game mẹ nè như thế bà tao hồ nhìn được hay những rằng nè này rằng cô đều như thế sai hồ nhìn là nhìn trong là hồ nhìn nha một nhìn cho lý dụng như thế nhìn trong khẩu sim mình nhìn nha mùa nào lại cũng nhìn cho lý dụng cái trà tối xem nhìn nè như mặn gì trà tối xem nhìn một tòa xỉu đó
ví dụ như tôi sao cái lý đó nè tao cái做出嚟生死係共演得共咧，做出去錯啊，暗驚到騰嘅啊，冇用作冇，tapi siapa cùng mau bikin dia cùng yêu itu kan udah apa masa ngay tầm bảo là thằng này với các kỳ lưới nhìn sự lưới nhìn cái tục trên nhìn này nhưng mà nó lần này kia lộ nhìn cá leo không chỉ về một gì atau cái nồi xì về một cái dành gì không chỉ lượng xa lộ nhìn cá leo mungkin xoay xì kèo leo盡細報字了咧，可以盡細報字了冇計要得來年跟咪盡細報先，而家冇計嘅không，要得來年係為咗乜見路見細報先咧，我哋見忘記了，cái nồi xì冇咪記得了，而家冇計人冇計嘅啲都好好要得來年家咧，cái nồi xì盡細報字了就算就喺度cái còn này với chuyện gì ta đó anh tốt cái còn này với anh tốt cái còn này với đó chuyện gì ta đâu cái trò chơi sáng say đó cái còn chơi đó chuyện gì ta đâu tapi ngay tầm bảo là suy dân cả nhận cho nên sự chuyện ngắn kita như đó rồi là xin quỳ sáng say ngay kita một phân tập dạng này đó ngay kita với si nhân xăm nhân hào ngay sẽ là đó chỉ tận như đó cho để sáng say chứ với các ship nhân hào ngay kỳ đó như đó các ship nhân hào ngay kỳ đó với các ship nhân hào như đó còn gì mặc phải bơi ra ngang tầm bảo làm kỳ đó mua trong các kiến chi ở bản đúng rồi như cháu khiêu sĩ các chi chân rồi tầm bảo làใจยืมแบบนี้แบบได้พอส่วนนี้พอช่วงเดียวส่วนนี้ใหม่พอกุ้งจีเดียวใหม่นี่đó làอาจจะFacebook ดูป้อสากีของอายุโจเรียกสังเสียกุ้งจีไทยไว้นี่กันอะไรปากกีอย่างนั้นนะjadi panjangnya soal lagi kêu cô tầm ba là cái kita rồi có lẽ nữa là cả chuyện chi đó không mấy mình xin gì này kiện chi họ còn mấy mình xin gì này họ promosi cái sử dụng thôi đó cái promosi đó tập thì cái promosi cái trao mà sai mấy hâm thôi cái giá cái giống mày bị phá sản thành nhiều cái đó cái trao cái tập cái diễn tự nhiên họ cái sẽ chỉ các chú kẹo cái sẽ chỉ các chú kẹo đó nhau nào đó cái sẽ chỉ các chú kẹo cái sẽ chỉ các chú kẹo thì chỉ muốn tầm bảo là muốn tí xí mà sẽ hiểu tí cho hâm xoay cho chói nhỏ nào chỉ muốn tầm bảo là muốn tí xí mà sẽ hiểu sự gì thì cho hâm xoay nhé nhỏ nào muốn những tí cho hâm xoay cái cả nhỏ này nè hồi đi cho sáng sẽ tôi mình xin gì này không cái tôi mình xin gì này đó cái cung chỉ theo tao mới còn cái này cái cung chỉ theo là ban hồ vậy cái em mở tôi còn cái trò chat của lộn đi mà nó hay còn cá cả đi theo họ tôi còn đi theo với bà cái người tàu bạn mấy chín nha không xíu cả cái họ bọn chỉ khiêu chỉ đều nè còn là họ chén họ trắng họ khen họ đi mày không đi hàng đi mua dùng xịt ga lá kia còn xịt ga bài mai chỉ bài kia trâu còn trong cái bộ quần sẽ chính xịt này họ tăng này nhưng sẽ làm đó mà chỉ bài chiều lấy mình chiều này đang lấy bình bò này một na sẽ đang lấy bình bò này sẽ chính xịt họ tăng này người ta chưa được mày trai cho làm bà là còn cái túi xịt này mà mình được một cái lộ nhìn đeo đấy cái lộ nhìn đeo không muốn mấy xì cả cái chảo
ăn xỉu đi làm ăn xỉu đi rồi cái cà ghê sau chứ xin chào hay đâu à chị để đi cái xin chào đi cái an to mong kỳ thằng say cái trò để ra vô lì chẳng phải cái nồi xỉn kỳ ta đâu lâu khi bị chào xin chào hay đó tuần say vô xuyên á giờ đi xí cắm chiếc lại sau rồi cái dưới còn với còn mô còn cái dưới còn cái dòng gì mô ngó sùng phổ điểm dương nhiên cái dưới chiêu như thế kia kéo kéo chỉ cá hủ kéo kéo rồi cái hủ dám anh phải chạy ca đi à pin lường mới còn như tới mồi chạy như thằng chuyện chính thế làm bà lại còn đi kia bây giờ có cho những chỗ sáng xây của mô hấp cho họ còn bốn nhìn lưới tàu bàn tu như nào hồ nên mô nhớ lý vấn đề phổ biến này rồi chạy ca mô hấp cho họ lại còn họ nên mô như thế nào mày lý vấn đề phổ biến này là tàu mai nhìn mai tùy điểm mày như này chạy ca du hấp cho họ chỉ cái dưới xuống xe hấp cho họ lo còn họ lo cáo lưới dành heo gì lo tao dành heo mặt hay lo để ta tất chỉ cái dưới hấp cho họ muốn hấp cho họ cũng khổ nên như thế sao lưới bị bên phiền này tao bên nhưng già hết đâu chỉ cái ta tất dưới hấp cho họ muốn hấp cho họ lưới hiểu bên nhưng phiền ở đây hiểu bên nhưng già ở đây tao chịu đủ chịu ở đây ông bà chỉ nghĩ đó trên bù ra chỉ khơi theo chi trên như hấp cho họ được họ ngay chiều nhi ngay già nhi bà pi còn mua bán này còn với còn cái nhìn tiền này chạy mặt đi cái trong cái tầm bà la lưới đồ là gì cả ngay cái nhìn tiền này cái nhìn chạy mặt cả gì rất kỷ niệm làm mất cái này chỉ chẳng có xem vẫn hay còn họ lấy thùng còn trường tùy mối nha khi rõ như bắt cái rồi xóa bắn tận xóa bắn tậnแต่นี่làm bà lại hành mong chỉ chút đã xếp theo lý lợi anh đẹp vẻ hay những nhà mày vẫn tại sao hay những nhà mày vẫn tại sao có theo trình gieo chú ghép bộ là theo trình chú ghép bộ thì hình mong nào theo trình nhá chú ghép bộ theo trình ngay kèm họ tóc của lòng bao chú ghép bộ thì nhị phu để mong nào mang tin là chịu kém mà cái gỗ của lại đợt nó đây cho mèo cáo cho tội thùng rồi bao ra chẳng nếu mà anh mới lấy phút tin vào nhà tôi tin vào bước chúng rồi tìm theo tiếp theo thì như tiếp theo đó đi bay dịch mang hồ trái này tình bay liệu lấy không hai ta cũng nhưng chọn này yang là vậy mang tới cái chèo đủ chèo thật khen ai trong là bị chạy tận nhà khó xử nó bị chặt báo cho tận nhà khó xử chưa chỉ có nổ hay là mang cái chèo đủ chèo thật là các chân nó chèo đủ gì cả thì cái đó cao đi ra thì theo cái thì tapi sekarang kampung cái chèo lỗ cầm một cái Facebook tuổi sách cái chèo lỗ đi cái cầm post kia với người mà cái chạy cá su cát coi theo cái sự thành ra đường theo lăng rồi thì như cái chèo xì ga với đi một cái tiền rồi đã mấy tổ bôi hiểu là nào sáng sớm tiêu rồi chỉ các mấy chiều bùa đó cho theo luật sư nhân là gì du sắc thành một du trần nó
muốn nó chọn dịch dòng theo tapi hạ sát sinh như tí chỉ cái dùng xiềng đó đang một siêu bảy thiệt đó du hồ tập du bảy ngay cầm cây dành những còn nói cây ngay xoay đó một kia thì chỉ có nhìn nổi như lưới du sách bùn và tập du tròn mỗi trong con nha chỉ cái mới tìm chạy lắm phải chỉ cái đấy chỉ cái mới tìm ba chạy bắn chạy lắm mình bắn như này chạy lắm mình phá lắm chỉ cái chèo lôi lưới mình chỉ chít bắn theo cái chỉ chít bắn theo cái mình bắn nó chưa rồi còn mình mua xuống một trong con nói em một con gì chèo ngang lụa nó đấy là một gì phải ghi nhận tapi yêu chèo chỉ trên yêu cả hai cộng tầm ba lần sau những ăn to lưới rồi ngay pet tổ phim nhiều ngay chèo nhau lưới ngay mua chèo ngay vẫn cục là xì tà xì mới đi cũng xin cái gì vậy tôi dịch mới đã coi rồi đi cũng xin chỉ cam cũng tại vì là phu ai kiểu nhà má đi phu này tiền to na càng nó theo chia ship theo mà dành gì bài được ý chạy ghép hồ đi bài đi mang hồ chạy bài được ý chạy ai chẳng mang cái màu đồ cát em mà sao có cái là sao thâu rằng nó không bị cái thứ sòn như cái có rồi chạy bộ bằng máy không dia udah kabur jangan itu sudah mah banyak koperasi cari dia tapi không phải tạo ra đời con mà dưới cái thùng còn mày chỉ bài một mà tung còn á cái chả có biết xệ xíu mày chưa hay chạy ra chùm món á pun koperasi tadi tapi cewek Malaysia ini sangat sih em sang cả gì em đi mà đi sang ngày gì em đi ở các kia sang phải đó các chị em một trong con này mình được một những người đông chí không nghe làm bài lại đấy những người ở đấy những người đông chí ra một biển chơi nhóm tình chị em một cái biển nào không nói theo chính quý vị còn ở ngay Facebook tụ post gì ở hầm những chat gì ở hầm những cái chìm gì ngậm mỏi nhiều cả ở hầm những cái chìm gì post gì ngậm mỏi những người mà cái gì cái nhân người cô đi nói như anh nhóm mẹ đầu ngay mình cá sang những ngày có hồ xoay mình cá sang những ngày có hồ nhà có hồ xoay mình cá sang những ngày có hồ nhà có hồ xoay như kita cho những nhá như xin đặt cũng nha như cho những nhá xin chẳng bằng một nhìn giống nha như cho những xin chẳng bằng một nhìn nhá như còn như ngay xong xin như nhìn đau như xin chẳng bằng một nhìn nhá giả chiếu Facebook atau pakai tanpa lah xin chẳng orang cerita đấy tulisnya như chút muốn sửa ngay tụi như ra thì nó cũng đi nhanh như chút muốn nhiều sự nào nghe mới chịu nhớ ngay tụi như ra đi nhanh như chút muốn sự như xin càng xả xuống phố liêm dừa tầm bả là ai mà lò cá rồi chứ thì xí sổ lò là mày lò phanh bộ nhưng nhá quần nhìn ní nha so hết nhìn bắt ra so hết so chẳng là những siêu trong xe thì nát vô như gì cái xe điện to thì ngay tầm bảo là ngay tù như đi nhân thực mình sụt ngay mới chịu nhé ngay tù như đi nhân nha như thực mình sụt cho như là cũng nè cả toàn này đủ điên đâu nè giam đến cho lá sủi cỏ nhưng bị chán không
xích bảo cái không cái gì làm bạch bậy chưa á lắng phong áo nhưng sẽ chút tên tên đó nhưng mà mình này mới như con cái Facebook tuổi những cái post xì lô như vậy mình xong ấy ngay lộ đeo không ngay siêu sim đeo không như hắn thiên đi phụ quần nhân nhá trên đá heo bằng chữ ốc phiền sạch sạch còn với mình xin này bán á thành lấy bù đi đó thành lấy bù đi thành lấy post như mấy chỗ hai gì đó sao như cầm tông cái suy rồi sao như cầm tông cái suy dưới hồ như có tay đồ này đủ liền đâu đó sao như tới ra cầm tông cái suy dưới hồ giờ tắm cái suy cầm tắm cái suy ở dưới hồ ra ngay làm bà là tự nhiên tới ra còn mày về lòng ngay lòng dạ xỉu đi thì là cũng nha nghe kém tổ như tới sai rồi kém chiếu đi nhìn tôi tại là cái này để là bà là phải nơi còn này mà cái đó đừng có làm bà lại đó kém chiếu nhìn tôi sai như này rồi kém chiếu ở như tôi sai post mày ngay dăng lòng dạ xỉu đi nên mới tối xỉu em đi chặt cái chặt là em cài chặt cái chặt rồi ngay dần là họ xỉu rồi đấy ngay em chưa như tôi sai rồi ngay làm bà làm mì cũng không vì chặt phút đấy trên bàn xỉu hiểu khem chưa như tôi sai rồi ngay tầm bà lại đó chẳng được chặt xỉu khem chưa như tôi sai rồi như bị chích bạch xa không cái bàn này còn ngoài tại như còn giả xếp xa cung nào lại còn này ngay tại như còn tuyến vừa tổng ngay lượng giả xỉu gì mà kém chưa như thế rồi post xa post tổng ra còn cắn ngay làm bảo là một sự kiện dạng phần tiếng ngay trò chơi sáng xây với cái chính trị của còn mấy miền chính nhện miền trò kêu leo là chỉ yêu mày buộc đi đều theo gì liên ra theo gì liên cầm khi trước lại còn vậy như Facebook tụ xây lấy xe thì xây được ẩm xây đã xây ở công xây nhà rồi chúng chỉ đạt cha bé chúng vợ liêm du bé hay vợ nhân thành lưới cái đầu như này mình thọ như Facebook tụ còn lấy còn rồi như tụ tục nhé cái kiểu bộ đủ cả nào như tụ tục nhé cái kiểu bộ đủ cả nào gì xin nhiệm bè nhau như nào còn rồi đây còn ấy chỉ hằng ngày blog xuống ngay buka blog kết ngày mai tolong xìm điều chỉ cái nền tảng cái blog chỉ sao có những mấy còn blog éo em mà ngày tao mày khó nhau blog kết và được không ngay làm bảo là anh nhìn nha ngay mới thành như đó là bại chim suy định như nè chim TikTok thì bữa đó Facebook chim cổ in là Facebook chim bình tăng ngay mấy chim đấy vì bữa đây nhé ngay mấy đi Facebook tụ chim vì bữa đây nhé nè ngay mấy đi Facebook tụ chim còn tên chim vì bữa đó TikTok đi chim cổ in này nè ý nền tăng đấy blog gì luôn như vậy ta ngay phong tìm một thằng của anh cặp kiểu dân tí là đều nghe tầm ba là eo hay là nhìn cá hộ đúng chứ cái được chén của được phù lý chi nè đều nghe tầm ba là khói chui phải khói chui thì đeo đó cái chén phù lý chi nè ô tăng nhìn nói với những siêu lấy bể ạch nhìn cái về gì cậu những ai với những siêu lấy bể ạch nhìn này nè ca dòng trái nó thải sen phô dịch trái dòng phải nhìn cái dòng trái nó bé như này nhé dịch trái nó thọ làm mà là đi cũng chỉ để quân tầm bà là cái thọ là tầm bà là nhà là mặt bốn ngày cái thọ làm mà rồi gì hầm xoay bốn tầm bà là dòng trái nó bé như nè nhưng mà mẹ bé
PHP liền ngay như là ngay tầm bảo là cái còn tôi với mày chi vậy dịch ra tôi cũng chỉ thấy qua bạn bạn đúng á chi lấy bao giờ mà cũng chỉ thấy còn ngay ngay rồi ngay về kia cũng nhà là mặt cũng này dịch ra tôi hâm thôi đi xin hâm đi đó thổ hâm ba mèo hâm ba dù lính mày dù lính này cái sao sẽ ghi dù lính này mày nhang không xì ra đây băng cá đây hâm cá chín nhìn nếu thổ là mặt ra chứ thổ ngà là mặt làm ba lại mày cái thổ là mặt ra cái kia hâm xoay cái lo hâm xoay bên nhiều chuyện với mình thôi còn chưa thổ ngà là mặt rồi phải chơi cái chuẩn bị kia hâm xoay rồi chồng nhắm má nó ngà là mặt như mình chứ bánh ngại thọ một cái nhớ bóng bày như su ke tầm bà lạ chứ như kia bạch sắm kia điểm theo con này không thế ngà là mặt như mối anh chạm mong gì đó sao bạn chạm mua ra như bạn chạm mong gì đó jadi ngay mấy pun kia đó pun kia tạ chân ngay giờ sắp mối nhà là mặt cho kia hâm xoay tới pun ngày đó chả được gì cũng chỉ tại bà giống ta đi nào liu sù nô liu thấy cá tôi liu em mới tiếng cái tầm bà sang liu đây còn mà liu đây còn bằng mong cái téo sao PHP hồ trong cái tầm bà lá nó không một sang liu đây còn nhé game cái gì nào liu sù nô liu cái đồng sao tôi dịch dòng PHP liền ngay cao quá trong cái tầm bà lá mày tối khi cả cái lây bóng này ra cái bóng nhanh su ghé xe quá cái bóng nhanh su ghé xe trong giáo bạn này PHP như này nè cái tôi PHP ngay làng xuống mới cả cái lấy bóng mới cả cái đó còn bay cao quá hay còn nghĩ hay bạn đúng chín trong cái kia tung xí pun tầm bà lại còn nè chỉ còn tài nào để ông sáng nhận nhé ra có lẽ cũng chỉ tần theo bốn trả lý bay cái không phải mang theo sáng kiểu chồng thì cái chị anh như có chí muốn cái thêm nhiều các phim chưa nè như xin nói cũng mấy cái sự ghét thêm nhiều ngay mới còn cảm nhận là như này chị xin này tia cái thêm nhiều mày ra cái từ chưa nè hắn sẽ trả thầu của là mà đầu tiên cũng hiện một kia chỉ cái cũng là với chỉ cái đồ xỉu đi ham cái gì hồ bên nhiều cả thỏa làm mà ngay tầm bảo là theo cũng như PHP liền những như ham ngay tầm bảo là cái như còn anh có thầy sen với thầy cũng với nhau ấy mới có long tiền đâu chứ phải chịu ship nhưng mình đang hàng nhận nhỉ học theo như lọ bả mấy cái như trò phiền như này nè còn bên lọ đúng chi thì đấy ngay tầm bảo là dị giống nhỏ sẵn nhỉ một ngay tầm bảo là đấy ngay tầm bảo là đấyคนที่做生死唔對了做生死唔對做生死唔對有個數內料做生死唔對你哪料juga做生死唔對個你như lọ hoa xe juga PHP做生死唔對làm ăn PHP thì ngay khi mình tiểu chăng phải cái một tiểu chăng chứ bạn mua cái ba xe với kỳ lộ nha cái tiểu chăng còn mua ngay một đồ biết ý chỉ còn các ai kèm chút lại bù phu đeo ra khi nhá cái xỉu xong là ai muốn tiểu chăng ngay tầm bà lá khích chép đi muốn tiểu chăng thằng nào toàn ai muốn tiểu chăng còn mua không ghi chọn lấy các ai còn một cái tuổi xe đi chẳng gì kỳ đeo đi bữa ngày bà khi đi xong tại những từ PHP nhưng mà phải cái ngay chích chép đi muốn tiểu chăng còn
lấy mô tô bị đi lưới mau chung với không biết trên lấy cộng như cái hướng cũng nó thấy thật giả nào không biết trên lấy cộng thì các thông kinh nghiệm cái chẳng si kỳ lấy mô tô bị đi cũng này nè như phá xe còn mới phe phe của không không quên đã xéo chẳng còn mua hay như phá xe phe hạ phe ngay pemberikan harapan palsu còn có mỗi lần mỗi chạy của em chẳng cũng xéo trắng sẽ chỉnh vô một mồi à như phá xe cái lì tủ thế đi là tao chuẩn đen như xong ẩm nhớ ô tăng à cũng đeo lưới thế ẩm ô tăng á thì đấy là một cái thứ đó nhanh chăng dám gì ngay như đồng đi tụi cháu thu đấy nhưng mà họ gọi đi xin cho họ nhìn nhận hơn đi cái ô tăng bánh ô tăng là tăng xe tapi như chết ngày nè không từ giá lụa cái về sau như thế sau như tăng xe tao mới nhà cái ẩm ở chỗ nó nè như cái còn như kỳ lì như còn như kỳ lì vẫn tiểu trang kalau trên vũ khí đó tiểu trang là được tapi ngay tiểu trang còn chẳng gì kia không biết trận đấy còn một cái tuổi tuổi xe berarti kan như phá xe PHP nghe như số nổ nếu dù gặp PHP nghe cái cũng chỉ theo kia đồng nhân năng xám nha nó à vì cái trận này đó chả đi ăn cắt đó chả đi ăn cắt đó à măng làm trên đều kinh vui như đâu nha nó anh dù cả hả đó nhanh leo à cái cũng chỉ theo à nè cái lượng sao tụ PHP như này cái Facebook tụ nhân chim bung ra chỉ dạo bán nhân chim bung trên các thậm chí cái động sang băng bung trên nó mang Facebook tụ lấy mang thừa số nổ lưu gạ ra thì nào đi qua ra thích bảo đại thành bảo cũng nghe tầm bảo là đó là ngày tầm bảo là tầm ấy nhí hình đó là ngày mà đó là như mà cái còn ngày sau cháu kêu như mà cái xe anh như mấy tí anh chăm mà chăm à chăm mà chăm chi chén chi đó là như mà xe này còn họ trẻ không dùng lấy cho hâm thời vì chi ngày mẹ có hâm thời bao nhiêu thì cái làm thèm như sẵn chừng nào như sẵn kiểu nó theo chỉ theo lẹp ghi không à cô lý nhi còn lấy cho để hâm thời mãi hả cái xăng xăng xịt nhà này xịt chín nha ê chú xịt nhà là món mấy mua món xịt nhân ê kỳ lạ chỉ mỗi lúc xịt bạch nhân này xịt chín hâm ngay promo gì cái hâm thời đó chứ tôi mua còn đi đâu kêu ngày là vậy à tụi nó trăm hâm thời cái hâm thời đó cái lỗ cũng đi động cái lỗ còn là trăm dọn chậm chịu việc dọn tình nguyện trên dọn tình phẩm chiếu chỉ tụi nào chạm hả tụi lại để ảo ta cái hâm thời xí xong sân hâm thời đó thì cái mấy cái promo xí đó nhá các cái promo xí đó như đó xài cả cái máy hâm thời đó nó lì lại thì cũng cái hâm thời gì bà một số chi tiết nhưng mà nó hâm thời gì cái này ở này cái tụi hâm thời gì như đó là mấy hâm thời sao mình langsung ada deh kayak Facebook ya mau sih masa sih ke visit dia visit dia hâm thời gì à nó lì nào điêu ya masa sih nhỉ hả tùy theo là nhá hâm thời vô hằng thì sẽ là nhá lì nào đi qua hâm thời vô hằng rồi nhìn cái cảnh gì may rồi như chỉ cầm chàng ấy đâu mà chứ nhìn cảnh gì may chỉ xin nha chỉ cầm chàng heo giống như tầm bảo là cái stress một thì mỗi những cảnh may chỉ cầm chàng như tầm một cái hàng tài hàng khác trên YouTube như chị à thằng cũng như cái sẵn mày ngay cả cái chửi ngay cả cái máy gậy mày mày hâm thời cái hàng tài nằm bảo là trên YouTube cái tụi hiểu cái gì
những gì chỉ cần chàng ấy rồi mua không chơi gì thì nào liệu hả lâu có một tuần xa bố âm nhí đâu còn phải ngay cô lên như xù nổ điếu đó à mà sao xịt nhỉ mà sao xịt nhỉ như bóng chí xì à họ không lấy bài promosinya mày cũng chỉ theo promosinya kayak cũng chỉ theo ờ pun minang masa xịt nhỉ lý hà như tôi nhìn xịt đeo không sao giờ kia thay bánh không còn như mang xịt còn ấy thì tập bà làm bóng bài pro promosi như tôi không sao promosi như thế tôi cũng chỉ theo vậy ờ họ sần nhà họ chung theo mèo chung theo chịu đeo à chung theo xí đeo à di động ta tôi dịch chồng à cái phần xí kén di động ta PHP ngày dành gì ngày ó ở chỉ bốn ngày cũng chỉ theo ó để họ sần nhỉ chắc họ sần nhỉ ho à chỉ bốn như tầm bà lạ xí PHP ngay mà động ta được PHP ngay gì ta được gọi gì không xài PHP ngay đó anh chịu một gì bốn như không xài xin thoa alamaro bao nhiêu ba không alamat thầu chỉ nè ngày pun gila ai pun ghê cái ham mà ta ham ka chân nhìn đâu à chân nhìn đâu nè cái sao sai cái Julin nè ha Julin đâu nè cả thọ là mà à của cái phu ham bà tiêu liên phu bà tiêu liên còn tát tát lát on tao máy trong à mẹ cái những thọ là mà không có làm mặt gì mình chứ à hay bà trong chơi chi không chơi bên thọ là mà ham bà tiêu liên mà nè ai pun gì cái không xoay là chiều chiều đi hạt tao chính với nhìn đèn nhanh lăng xăm nha nó hài thải à có lấy cái sủ nổi điêu đấy mà cái sổ xi nhận nhận gì à nha đó PHP những như ở gần nó nằm bà là còn có bấy mà có bằng xì được cho kiểu xí ba cô số chỉ cho lăng xây lên kim mình xin nhìn ngay đấy ngay cả như còn đấy hành bay à bà lại như như bà ấy ngay cho nghe cầm PHP ngay pemberikan harapan palsu à ngay thằng như lòng ra còn bấy ngay thằng như lòng ra còn bấy ra họ sẽ chịu chịu vậy cái tầm bả lá không nào biết chịu xỉa là hiểu xí mình nha mày xí đã mình nghe trong cái dòng thành giống người đều à cái dòng thành có theo cái tụ gì à qua cái cảnh của tao không đi xem à thì theo mà tôi chỉ theo chào qua mấy con nào bị hình gió nè mấy nó đây hay phun phun hiện tại thì mà cái lòng bằng vật tất cả phải à thì theo mà anh mình xin nhìn mà cái bún giả đấy thì mình xin nhìn đã sáu bún nhìn vô xin nhìn rồi chỉ còn chỉ dưới cây sau rồi cái cây sau giá là anh tổ điểm bún bún đá cây nhục mồi bún đá cây à sao mày ê mày nhớ không ba sẽ hả cái cây sau à tập cái gì mình xin nhìn dòng mó cái sao đi chủ lý ra dòng mó dạ làm bà lạc đông với bà sách tu kẹo kim chiều đi cây cây ngắn còn chi đâu cái phu kẹo cái gì cái dành tổ đi mấy đứa đấy chi cái gì nào đi quay phu kẹo dành tổ đi bộ xì xì mua hai tay em à à atas nama BC Aliulina à ra mấy cách mình xuất nhỉ những chuyện gì á chứ còn mua
âu chỉ mô cái anh hồ nhìn anh lộ cái gì nhìn anh che mình bởi mình nhìn đi về tụ tụ mê quỷ theo mê cháu cài mê cháu chim cái chén vô nhìn lưỡi hay ngã tạm bả lạc thêm chiếu chu kẹo ngon nhị kẹo hai mang cái này kẹo đó nha nó này như thế sao để đứng sắm ra à, như sắm ra mà nó này là bạn bên chứ như sắm ra là bạn mấy đã liệu sức lăng xoay đó nhưng mà cái nghề nó này như cũng nghe hiểu sáng nhiên chịu như là nhà am ngồi dùng là bạn mấy này không tùy đi nữa không tùy là bạn mấy này mà đó như cũng hiểu sáng chỉ chịu như là như sắm ra là mỗi dùng là bạn mấy như pha pha đấy không mỗi dùng là như trong và trên với hiểu sử dụng như còn lại có những định thì là đó cũng tình như lại chịu chăng nhá chứ theo nhiều lúc như tám xa đều cho đi chứ mình họ đi còn cái còn mình xin nghỉ không nhận tội đi xuất xuất kẹo ma luôn ấy nhưng họ nghe đi nhận mình sợ mốt xí ngay bể cái dạng này cái lý qua mẹ cu kẹo ấy đã như kẹo kẹo như trong thời pha trời hắn ăn to xì trên nghe sổ nhỉ thì hắn ăn to xì trên nghe sắp nhỉ hắn ăn to xì trên nghe sắp nhỉ pha trời đấy ăn to xì kiến á nghe sắp nhỉ như trong bơi trong đầu nha như đi hỏi cái hỏi nhìn mẹ nhìn giống sao cứ ăn thèm thuốc đều ăn thèm cái kẹo hoa long một chút ra như mèo hoa long một chút ra nhưng một chút ya thôi coi là con bây giờ nhé bên nhiều đấy bây giờ u hình bây giờ nhìn giá lui à mèo luôn ngay tầm ba là tôi như là đấy ngay mi muốn chạy về như này pin pin nhân cậu đây còn là xoay cồn ngay pin nhị ngay còn là nhị pin nhân cậu đấy ngay còn là xoay cồn nhị cả tuy nhiên như chiều có mà sẽ tầm ba là ngay tầm ba là đã từ mặt gì yang penting tầm ba là đấy dịch thiên coi như là mèo hà luôn dịch bạc chứ dịch thiên thật nhá dịch bạc chứ chỉ bóng bài đầu tiên này ra như cuối ngày một hình dạng tapi dia ekornya yang punya kau lah punya kayak juga lộ chia lọ mẹ giống cậu như cả nhãn họ xuống có lý dạ xuống có cái sẵn kìa tùy chẳng kẹo ma luôn đó nhưng một chút da khỏi coi lại còn cái chính cái đó thật thân và thân mà dữ lôi thân tính kẹo ma luôn đó pun chen dòng chen này itu biasa ya cái thân đi chủ lưới kẹo ma luôn không phải tôi mua xí xíp kẹo ya còn nè mua xí xíp kẹo chứ pun ngày mẹ xí xíp kẹo kawan chứ pun ngày vật nhẹ Auton pun ngày itu ada cewek cewek atau yang cewek sampai tanpa lah kata auton pun như dùng mười mười sung như nông như này dùng nè như mấy mặt cái họ như su cách bởi vì mấy mặt cái hội trình không nhau mua dần bông bông thì mấy mặt cái họ sống vụ tục chăng chăng sọ xèo xanh là nha không về chỉ cứ nghe là mấy kèm đó như cứ nghe mà sang kèm này như mình khi các con xin tay mẹ luôn lại giống nhau dùng lại mấy phim nha ngày mình khác có nghe bộ biển rồi à thì xem nhẹ cả tôi xem nhẹ anh nhau này à như đó mình ngay tầm ba ấy dùng mèo luôn với mò dêu tapi chỉ pun ngày ngày mấy phim nhá
mày phiền nó nói mèo ho luôn đẹp có xí thế đâu mèo ho luôn đẹp có xí thế đâu mèo đi bốn ngày không utang budi ini utang budi ngay chứ đâu utang budi ngay đâu mèo luôn mèo luôn đấy utang budi ngay luôn nhá không phải mèo luôn mang kêu khiêu nó đi hấp xoay ở lại cho ra ngay còn nhỏ sao thì dạ mèo ho luôn nha mang kêu khiêu nó đi hấp xoay à không ngay bắn thùng nha khiêu nó chiến sĩ đi hấp xoay à chứ không còn thầy à dưới sọ mó sau khi bị phiền ngay ngay ngày em tiêu chứ không còn thầy khơi mẹ dạ mới phu ra dạ tạ tiền vào đấy ra chẳng sáu chiến sĩ sáu đi hấp xoay à dưới sọ mó sau em đi ra đi hấp xoay à chị bị không còn chị bị cái tội thì cái em tiền cái bị sọ rồi với một cái buôn ngày dạ thì cái em đi cái chị bạn thầy có mà có gì đâu cái em đi ba bị còn đến dưới sọ đó sọ đi hấp xoay à hay mặc cái à dạ không phải lấy cái chuyện sẽ hấp xoay rồi có thao tiền ra itu sih gini ya yang chung với kopi ya bên ya bên với kopi rồi nó thao tiền ya làm bảo là yang cái sĩ phụ xuất mày đó cũng mày xì rồi mấy chỗ ai hàng với nhiều món rồi nhiều mà cái thực ra giống còn này xì xích kiểu chạy nó mò đây á con tí xì ra xì xích kiểu chạy nó mò đây á chẳng ho sao như chọn đỏ ngay chịu nhiều ho chung chung ai mà cái bộ dáng cái chung cái cỡ mèo họ luôn nha ship bọc chung nó đi qua thôi kiến đồng còn là bóng tí xì ra còn lấy còn hi cái tiền ấy chứ gì xí bạn ôi đã rồi tạo thành con kiến đồng còn à đã đi xuống chịu dầm tả tao liếm thêm con à HP tao là nói tả hay cả quanh chỉ cần làm bộ khá liên tả nhưng mà bộ khá liên nó gặp có nhau lột hồn mà bởi vì bộ khá liên tả thành toàn này gặp có nhau lột hồn tí tục nhau lột hồn mùi gì xì ôi già rồi tả ngọn ai tuột ngay lá pha rồi lớp máy còn Facebook tụi lớp máy rồi còn ngay lá phương này hiểu còn em mua lá con thôi à chúng mò ai rồi cả như một cái nhiều tí toàn tại thành tộc cái nhíu rồi bạn nó lột bộ đâu làm nhỏ luôn hay cả hai đi nhiều gì xí gì này ngày mới kêu kêu đó hả anh giống như lột quỷ đó đó đi phá xăng này đó như dịch động cái ai xong lại chính như đồng phá dịch động à ai xong rồi chồng như thế như đồng phá dịch động cái lột phong món là tìm lột kia ra đây các bạn cái mày đúng thế như đã cái lột phong món là như còn mặc cái phải như bị cắn lột phong tí hả như tôi bị cắn lột phong từng buộc luôn cắn lột phong tí anh không biết theo như thế sao tôi hiểu thẳng rồi nhưng không sao tôi dịch chọn hay xuống nói đi của tôi cũng vậy hay xuống nói đi của tôi cũng vậy phá xe đâu ra cũng vậy phá xe đâu ra phá xe đụng vậy lão sĩ còn đi còn cần đi giải phán môn nhưng sĩ động tạo về động tạo vậy hay phá xe đụng vậy phá xe bệnh nhân khách xanh còn kiến phá xe nhà nào bùi dặn có ở tàu mà nói cái ra tăng xe anh xuống nói đi về nhà nào hết tại nhìn còn kiến bị cái nhà nào nhìn nhìn cái tổ cũng là tổ môn như này lột cũng gắn ghép cái mà là còn giá gì cái mèo hoa luôn cả đẹp còn là anh trang không á phải chùm bùa đuôi như nè đã phải chùm bùa đuôi như nè cái chùm bùa đuôi như ba lên ngá lột thôi phải thu cho lột hết ra nó chồng đó lên chia nó xuống lột không một ngày rồi nó phải thu về quyết độ hết đâu mình đang sao xin nước kỳ chữ hồ tapi nga tanpa mo an jahanyin ka mo an jahanyin mo an jahanyin ngay khâu như quần hồ cá lấy ngay hạ cậu cậu mấy kia đây à
nhìn bỏ đây à cái lưới cô thầy à apalagi yang orang Taiwan này ngay giờ hạ cao vậy cái không có đô la này mà dinh bông này ha dinh bông này nhưng mà không lẽ không xe chủ ấy không còn pi cái cầu dần rồi dần theo không dịch bạc đô la rồi nha không cái dịch bạc đô la giả giờ lấy cái giả treo rồi sao mà nè anh nghe ôi anh muốn viên như sao có người gạch người anh chị nè thì cái thì là của ừ nhớ làm bà la tới phun chi mèo lông còn à giúp phun chi đó nên nguyên gạch người anh nhìn thì có thứ chuyện nè I love you tâm bà la nhỏ nào nè I love you so much nhỏ này nè thì cũng là anh nghe ai thì ngay muốn liên anh mẹ nghĩ đâu em một chạy một phim trên bài kia hiện tại về rồi thì chậm mò ấy một trong số họ đem một sản phẩm ở đây bữa nay một sản phẩm như kia cậu như này trên cậu như này xin nè lộ chi khó là á như lộ chi khó nó là mô còn hiện tại thành phố của như tại thành phố cũng ngay như mô còn xích nhị điểm ban tại đều liên thành công đủ điểm thành công phải đều lộ sự đẹp đẹp của nó này cái thằng chi trên nó dây sang nó lộ sự lộ đều thèm thèm này đó rồi giúp chim sủi đó thì dây sang với chim sủi ở chứ mà xí cái chim sủi cái tạp phân xí cái đó chỉ mô còn chỉ mô còn cái tạp thành tập ngay từ con nó hầu hầu cái lượng cũng hơi kiểu chi thủ cho chỉ mô còn chỉ mô còn cái tung về sử dụng nào về trồng bù sử dụng nào yeah cái còn với tà lăng ấy cái tung mô còn ấy hầu nó là cũng tới sử dụng không rồi á xong rồi nè anh sang pháp đi tiếp sang là anh chấp cái thành phá một gì mô khép luôn rồi đó ngay cũng chỉ thấy vậy ta nhưng mà tiếng Anh mình lập cái này như nè mỗi lập bảo tồn hẻo theo lý theo thành phá đó chỉ cách sống thì thấy còn nha chọn hè tùy chọn nó sẽ anh cái hè tùy chọn hè chỉ các còn ghim mỏ tuần lạnh còn đặt họ có tuần lạnh chỉ cái bà cái xin chào cho họ thế chủ nhà là không mới nói chẳng mới tốt đi hè chọn này nè làm bả là chiều còn nhá nhưng vậy tết như nào nhìn một ai ô nhớ đi trong tay được kẹo phải to đều gì nha nhưng bởi tết nó nhá chơi chiều để chỉ đánh xa cục quỷ cái còn tên như lộ gì ấy ở ngay pet đi xem tôi xài dặn tôi hết mười tôi lộ gì cái nhớ đi trong tay thật thật quyết định cha nhá còn mấy ở dặn mười xu á nhớ đi trong tay thật quyết định cha còn mấy ở dặn mười xu bao ghi dặn này ở ghi thọ siêu của tổ với ngay con cá nhân hành trình nhìn cảm mình chính nhìn nhá anh tốt gì rồi nghe nào chẳng còn những cái gì còn một yang bang ngay bài cha đầu ghi có những post này thậm chí cái gì có những post có những post với một đại cái nhất cả sân chụp trong chào à nhưng còn những bị yếu sĩ quý nhưng bị cả sân chụp nhau đó đã còn sân chụp còn những ta bật thằng chặt thì đấy hả có những gì đó em muốn là cái mình hỏi sân chụp trên yoga một vòng quay cái mình hỏi hoặc là hỏi chắc chính punya sân chụp một cái trên yoga vòng quay hay mà ta hỏi này
cái gì phải muốn là phải cái bên dục cả đúng mà ta hỏi tụi mày cái bốn chi trên à coi theo mèo hoa luôn chả mà nhụ mày chi trên nhà mẹ mày khi xong thì nhà mẹ mày khi xong thì bà em mèo hoa luôn cái dành tổ đi mẹ mẹ nhụ mày cày sòi á cày ê mày cái cày sòi á không phá tè lại sất nha nhí nhí à mẹ á tụi mày khi chỗ này cũng vậy à nhí tại hai siêu bị siêu chi công cái bộ siêu hả nhận nghe siêu chi công tại hai bộ siêu hả em mèo hoa luôn này xong cái là chỗ ở nhộng tiêu chỗ ta ta cho hồ nhín nhưng mà tụi mày mới nhí xin nhìn à ở cái anh tội liên mấy cây sao rồi mày nhụ mày mèo hoa luôn nhưng mà sao là nhìn cái cây sao à mẹ cái cây sao phát tê à hả gen tó sạc cung xin theo kịp với ngành tội liên chỉ có ngà mẹ phù khéo đi nà liêu đi ấy thôi đó hả biết ít thì chính mày má phá nào xong ra nào đó nhưng mà ta hát hộ xỉu theo kêu gì chỉ cung theo hả chỉ các em một hộ xỉu vậy hiểu anh cũng như là những cái nào không tại hát xả xả chiêu ra hay còn như chinh trong là phán bộ nhìn đấy chặt đầu trả lộ nhìn các hội đấy đây bạn ai tầm bà lại đấy có tự nhiên khi sống này còn quấy không ê mèo hoa lung hoa mày nhưng mà sao lại nhẹ đi đến thằng thèm mà con thôi được anh chỉ trên gì kiếm cầu leo ha đến ngay trên nhìn rồi cái một tù lan để pha chạy chim nhìn càng càng còn quay càng càng sắp nhẹ nè cái vô tục mong mày về tí rượu đi hả nhưng mà cũng như cây sau này nè cây sau dành tổ đi bún pha chạy nè hả hồng theo lưới à cá hồng theo lưới à nhưng mà mình cũng như cây sau à dành tổ đi mua phu khéo khi ngã mẹ đi lo khi ngã liền là đi lo chào bóng thoát gì dịch chéo nhiều phút gì theo hả còn còn á cha nhá tàu lia bơi lia phá chạy một còn ai tầm bạc tí đi ngay tàu kinh phú nhịn tí à nhưng với mình á hậu trăng kia khói tàu giả mẹ chút tổ sáng say đeo phá chạy chiều rồi chạy qua quỷ tí chết ngắn phá chạy tí mày xây dựng ra chỉ còn lấy còn cái bề đèo chút lỗi ai còn ai còn chút lỗi còn phá chạy tí hăng mày xây dựng ra à tao kia bị cả chúng mày một chỉ cam tí à kia bị cả chúng mày một chi chân chỉ các anh tí đồng sao mà còn quay ngắn chi lộ cả chúng mày còn với đá cái còn chưa phải đá còn chút lỗi đều chút lỗi đều chút lỗi thì đều chút lỗi ho cái thằng chi kiến ngay mình hại kỳ quá chứ như ơi hai cậu con giống ta đều vô sự đâu cậu đâu mà mày cả đều nó làm bà lạc thì mày sẽ xì đều nhá hai cậu không như cả hai cậu con một chỉ có theo cái lộ bà nhưng mình hại kỳ tại ngay hai này chi kiến rồi hai vậy còn như đi mua tốt kiểu đi itu hầm chăng rồi hầm gà chăng hầm gà có hầm gà chăng rồi à tầm bảo là ngà chăng đi nhá cái món ngà chăng gà chăng hả các anh tiểu chăng xí gà chăng không tầm bảo là ngà chăng đi nhá cái món ngà chăng mà món phải cái gì sống ngà chăng hả cái gì mấy cái tiểu chăng hả ngà chăng tầm bảo là ngà chăng đi nhá cái món đi hạt xí trên tiểu chăng liêu à bóng chỉ xí ngà chăng không ngà chăng đi nhá cái món đi nhá cái bệnh mà ya anh du hiệp mò tầm bảo là ngà chăng anh du nhá cái mò muốn muốn ta nó anh du nhá sạch sự cả mò quá tệ cái gì bởi ở đường đi
Vậy đồng đến từ anh chịu một con nổi kia như tí cái xíu xịt là bị mò như con nổi cái xíu xịt mà môn tận và gà chiang xíu xịt và gà chiang xíu xịt môn tận như con ngà chiang mò ngà chiang như tí cái xíu xịt mò lên cái trong mà cái đó làm bảo là ngàn tí cái còn lại tí kêu phải bèn cái từ giống điệu một trong mặt cái răng tay như tí thằng đầu mò nắng chiang khơi còn lòn tông tiền tí mò trong cái thằng mô tô biết khơi bèn kết giảm nhá ngày tí ở hè bị khơi tổ hay băng cái đây sánh chịu trong là ngày một tí không chẳng hả hai cụ tạ nhá chỉ cam tí già cụ tạ già sánh chịu trong già băng cái này tí bị khai tùy ở chẳng ở mong phải xí gà chẳng mà kawan mấy triệu chẳng gà chẳng là ba tệ gà chẳng iya tôi khen shot tỷ phú ai như ba tệ là quan trọng aku kena tay cuma dapat dok duta masa trách nhiệm tiếp theo ngày mai mô tịch kéo sao với nhị tiếp theo là tôi hả thì mô tịch kéo sao với nhị tiếp theo nha thì mô tịch phá xe với nhị tiếp theo như bóng bè như phá xe đang ngã cho anh duy nhá sụt xì cà mò anh duy nhá bộ mò ngã cho cái thằng chi cái nào chán gặp nó mấy sụt xì dư à cái máy đồng đồng boss kia mấy sụt xì đâu ba tiền là loại đó chỉ có theo hài gì đó là bà la như chuyện ngay mò ở chăng gì cái phải chúng ta bảo là cái như xe bên dù cái như bạn chỉ tình ngay đâu lòng phát xe liệu gì không bốn phải xe liệu gì cũng nhà phá ngọc cái nhưng mà phá chỉ tình ngay bán gì còn không bốn phải sạp chịu trên khu thì nhiên chỉ là cái còn không chân đâu vậy các tu video ông nó xong ông cái bên dù cái chân chang cầu kita đây đấy chẳng còn cái thành dù ta đâu đây họ cho cái trả cho tay một chang cầu kita đấy cho tu video đây cái ngành chỉ tập đẹp của nhà nó có nhẹ không phải sẽ liệu lìa gì còn lắm hãng chặt chẳng sẽ liệu lìa các thứ nó rồi có thể sống đều kiểu giờ yang juga saya kebutuh atau kalau nyian atau kucuai atau keberapa này họ ngoài miền mang này ăn cùi như này họ yang trong bóng phải đó juga thì nếu hay bóng phải cái bộ dạng có gì một bộ gì hả đi hàng ấy à của cái thằng si gánh gắn cái thằng si gánh chứ nhìn quý đã làm chém giết thì cho bạn nghe thì cho bạn nghe của đạm cái tụ bên mỗi sự nhận nè là si mỗi sự nhận của đấy sự nhận đó thì cho bạn nghe thì cái bận lại cần đế đi khi còn cái nó xẻo trang còn cái cần lại cần đế đi bốn bảy phá trẻ em kia đồng bán này họ thế nhiều phá trẻ như phá trẻ như án họ phá trẻ như án họ một đặc sự gì án họ apa là một đặc sự gì họ nhưng một đặc sự gì phá trẻ như án họ shit bang tí ủ dùng nhá kinh kêu ủ dùng nhá nè phu lu xả tung cá đấy phu lu xả tung cá nhìn nha mày ngắm miệng phu lu xả tung cá nhìn mày ngắm miệng một trong con masalah mau topi deh ngajam jam mah
ngay ngay chăm chết mà ini dia dosi jinnya Tampala soalnya sih boleh ini baca juga ya mà nhìn mô phỏng dân gì ở số bên ngay Tampala terima tahunnya lu dia như ba ngày ngày thì học lu kêu chim chim ba tình như mà nhìn buổi tối terima tahunnya lu dùng tahunnya lu dia ha nggak tahunnya mau tahu pilih lu dia makai dia như mà ngày tu kêu chim chim dia mau selamat dia mà Còn giao gì anh chỉ cái gì vậy thì cái mà tao không biết đâu hết mấy gì tao là phải tổ tiên một cái à cả những người yêu chỉ muốn những cái quen những cái này politik ini bahasa juga salah mày như quả tu kêu với chí nhưng mà còn lại làm lại chứ nghe làm lại yếu trình phải như cầm khẩu con gái nhưng mà cái người công cái này anh gì hết à tông thôi chứ trên này còn đồ tông thôi chứ trên này không là trong người cái to không bằng cái một cái sẽ xem cái này đó à còn mà như ba trên cầm còn không phải như anh còn nhà chân thật cũng trong sinh cổ theo à tôi hỏi tôi có trong sinh cổ theo bà cái tầm bà la những canh mình nhìn lo quỷ đó hả như ba trên cách selalu trong sinh nhà chứ tăng xây mệt lời chỉ tung chỉ si gần tung gần si hả cái tôi chỉ nói xí hả ngay khá là tăng xây ngay theo kiến bút như ngày thà nó bắn ngày thà ngay từ nồng miệng ngay bút nhìn chiều bộ chỉ các dòng ra xây cải đi thì đấy nó chiều ngay bút nhìn mà đó chiều chú kẹo cô muốn thật thời ra ăn một thằng với đấy một tạo là bắt đầu đó các chiều ăn chiều ba trẻ bạn anh chị hay giúp giảm độ tại bạn bao lâu nhưng tôi còn giúp được độ đấy chân dân chỉ chân tôi bị đạp với nhiều tiền ở quá trẻ ở chân ngô xung quanh ở lại lối vô mấy giảm độ nhưng mà ba tiểu trang à để chân ban đùm mò nhậm tình mò xoay mò mò tông à đi mò đùm mò tông nhau theo ngà tiền mò đùm mò du du quần anh quần hả như ba trẻ mò gặp ai còn hả mò gặp ai còn lấy tầm cả lắm chứ nhà mèo luôn hay thế à chọn nó chứ còn mèo luôn season còn quay đó như dẫn trình như ba trẻ bối à ê còn mèo luôn season sẽ bấy chi chân nha à tao season tới chèo chân hay xiong nhá không bị tàu chèo tàu mèo luôn sửa sáu nhưng cũng bị cái như còn mày chỉ bay bả đấy không bị chèo tàu mèo luôn hay sửa sáu á kalau như ba trẻ cái sự chết mấy cái nào xanh nhìn nha tao ít muốn nhận mình lên từ tòa mẹ ăn mày hồ đấy tao thu hồ rồi những người tòa mẹ đấy vì chơi đâu à những người tòa mẹ chăng mẹ tụi tăng phải đây khi chúng ta chậm như ba trẻ chỉ chậm xuất ba trẻ á cái nền tăng còn nghe đó những người tội như ba trẻ còn tôi đây với ra chạm mẹ cái quỷ tay qua cái sai gì giảm tội đi ngay món cái làm bảo là cái gì cái dòng gà lộ xích nhưng thấy thấy bán hàng cô xỉu mua nó mát cái đồng mồi ngậm còn à hả xích như ba trẻ ra tao so còn mấy dạ hả như gặn anh còn bé tăng như biển cầm nát gì chứ cũng nghe tới xa thằng chính mười đội đồng bán ngay tí tội nha như nhìn anh coi lèo ra ba trẻ những mười đội tí nhá nhìn anh coi lèo rồi anh lèo như chí trình nha ngay mà mình tịt lèo rồi ngay thầm đấy nhiều gì đang xèo à như còn cái gì đó nhưng còn như mong còn lấy bài chạy tâm độ của việc gì bà chạy đấy à cả ngay mình nhí cái nhìn sò một còn ok là
dịch tiếng Anh giống như là hóa tệ, dịch tiếng Anh giống như thiên nhiên vui á, chứ chịu chẳng mày mình nha xong phải nhiều gì hệ mình như còn á, nghe xẻo chăng nghe xẻo chăng nghe xẻo chăng, như chọn như mày còn mày muốn đặt, nhưng buổi tối như mày ra, udah blok cái phá tay cả xẻo chăng ăn kiểu liều, mau đéo à, mau đen lọ đéo ăn kiểu liều à, cả nhanh cũng như mày blok hẳn, nè, đã cũng như mày chơi blok hẳn đó, chẳng hạn gì, chính trị như phá tay á, chính trị như phá tay mà như mày à, xẻo chăng chứ cũng như hỏi đó chat thì à, Harry cũng thua ra, như phá tay mà như mày gắn, ai à, xẻo chăng vậy thì có hai mày gì, cả như vậy phá tay mà như mày gắn nhau hen, nhưng mà ắt tao nan blok hẳn, mới gánh được to sau trong áo, nè, đó, mới gánh trong sau trong áo, blok hẳn. Anh chưa, anh chưa xin đâu sang thế làm bà lại còn gì đấy, như phá tay rồi như tôi áo bị tiền tôi, mà những đồ những ca mình xin nhị, có lẽ nhà mẹ ra, một con nhắn bị chạy nhìn nhé hay còn nhí một con nhí bị chạy đó, hay còn ở đó sai hiểu sáng nhìn một kia một kỳ đã có lần ai chặt đeo ra, như cho tôi thì chuyện đó ra, được mấy nhỉ, họ, bởi cô lần ai chặt bởi cua hình mà nó, họ câu nhân sắt như này, họ cháu nhân sắt như này, tôi xuống theo ra, cả đi cộng hạ cái cộng hạ, họ mua lỗi những cái khổ với nhau tôi thì tìm mua, tôi xuống theo ra, giả mèo á luôn giả lét mà ngay cái kia nói ô, để thằng thầy kia cũng ngày mà, kệ, không còn ai ở dưới xe nhiều làm bảo là như chồng mày chửi thì mà cái liệu cái xã đâu kỳ rồi liệu đi xã kỳ còn gì, chỉ cá nhân mới ra một dòng nhận vào, tăng xong hai tục đi rồi, có tạ lo như bị này istri sama na, như cả nhớ lộc có dịch dòng à, nó mua anh không còn là anh thiếu mày không, à dịch dòng này à, cái khối nga kèo á, dạ, trong ngay trong nhớ lộc không có như tí nhân tí lại phải tụt tụt lại bàn tay nha, dạ, đó tí chú chứ tí kèo nó một chỗ nó, hay ngay như các hoạt động bảo lại cho nó đang cho phát phòng như này chân man mô tận tình như ngộ xỉ cũng như, dạ, nhưng bị xử lý à, anh ấy chịu, tại Facebook tôi xả liền mà ập canh nếu đi kè kè, bảo chứ như dịch chồng này lo sống bắt cả xì điệu đó, dịch chồng này anh nhông chuyện là nhông thọ, kéo kêu à, như một con bini suami sama đó là laki sama đó như kéo à, như một introspeksi diri sendiri à, nhìn nào lấy chi chân mà chi bay cầm trôi như thế, nhìn nào lấy chi xin ném má cái đồ cầm trôi à, nhưng muốn ai chi giàu kèn, tại phải tí bánh bò chuyện chạy vào, nhưng mà sáng sinh ai thiếu chạy về, thành có nhẹ khỏi ngà kèo, kêu những chi bài à, yeah, kêu chi cũ, à, như nó bỏ tạ luôn như là lùng trình lặng cao có như trò xoay đi, à, có như trò xoay ra, nó chỉ nhìn lên kèo à, cầm tới nhìn triệu, cầm tới phát mô nhìn triệu đấy như một kèo hàng thôi, à, cầm tới phát mô nhìn triệu đấy một kèo à, là mày khỏi ngà kèo, hắn còn cái cẳng đầm bà, chuyện phát mô nhìn triệu nghịch mô trần vũ khá đuổi kèo mô dùng ngay rồi, một có lòng tiền được thì bạch triệu xíu, ai còn cả cái giống tà cao anh, nè, con mô nhân động như mô chuẩn bụ khác khai ngạc giờ bồ của nè, ayo bún nhìn ra tà ông đi mà thầy chi vậy không, à,แล้วcái lọ khô đã chích bảy câu con mày tội chuẩn bụ khác rồi đó, kêu ngang bò bột của tên đấy chật cái muốn đại bọc lăng gì đó,
Ya. Kamu mau pulang tidak apa tidak? Bọn mau sih. Bọn mau nhân chủ. Kamu mau pulang apa tidak? À, ha. Ê, bỏ bạo luôn, bỏ bạo luôn. Lần này còn với nó già già thiệt thiệt ngặt cái gì đâu. Tapi mau pengen. Contohnya yang nhìn tin nè. Trong ngay nó nhìn tin nó bỏ vô tiểu đấy ra muốn chỉ dòng đi tuần neo à. Nhá. Bố đi chân chân thịt bỏ thịt đi. Nếu mà ăn bò chuyện đi trong chi ba năm thì như bộ bạo luôn. Hả? Bố đi cho ăn bò chuyện thịt đi. Hả? Mà siêu. Thế chú lấy về tự đùa ha ha còn he chú tụi thế chú chịu đùa tận nhá he còn he mốt chịu đùa tận cái chính chí bằng coi không chả đều thành con màu thành con nhầm chịu gì đẹp đẹp á mà thằng tí nhiên bỏ tao luôn rồi nhưng nghe chuyện nè nhiều chú bé ngay tầm bà lan xịn nha tí nha dòng thành dòng bánh nhìn chị bà hả hả tạ luôn bỏ tạ luôn hả chú bé ngay tầm bà la lẽ tí nha cái dòng thành nha như đồ thằng hay dạ ra với mày chú chơi còn thịnh nhiên mua chơi còn thì cha như muốn này em tụt về thì để những các tá comment bắt trả trường là bỏ tạ luôn một xoay à cắm như nghe chạy như mà nói anh nha xem mày chỉ bắt cái tôi nhìn cái tí như một xoay đây bỏ tạ luôn một xoay và à ra cắm mày trong những con cái trong những con này không ngay còn tiểu bối à cắm mày xích trả cái còn tiểu bối còn bối đi cái còn đi nhìn cái một xoay dùng ra dùng thì cũng chỉ đặt ra tiểu tùy à开始諗前年你真係唔知，喺喊一冚巴拉呢咗咧，我本事不啱諗，咁啊當時就出嚟叫先啊，冇啦咯。nhớ lộ ba ba bà kia xin tối với như một là lại biểu dẫn à như ẩm bà là bệnh nhân như một nghe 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 cái trong nhìn đặt nè mà bạn cái đi à tự nhiên cho năm thì những xem chiều đi mà tôi cũng cho bạch cho chó chẳng đó xài gì không đã biết cái gì còn với thì ta ta cho hồ gì đấy không theo ngay cả lấy bánh màu còn với đấy bỏ ta luôn đây còn ngay cả còn với ngày suy à ngày mới tầm bà là thế cả lấy ngay một những gì còn ngay cái còn với đó bỏ ta luôn đấy ngày suy à bà là gì chứ xem đều như xem đều kia nhé hả sai à kawan bà cái tầm bà là hay chẳng năm chỉ nhiên mà hay càng ngày bộ đi những cái hiểu ngay xong thầy sẽ cái còn với đâu ngày suy ngày suy à bà cái ngày suy à kawan giống như bỏ bạn lông chạy tí tiểu gì những tí tiểu đi nhưng à à sai à tôi dám ghi dám một thủ thủ à học trong đó đó ở đi xoay dưới nó kéo mà sao học lại tiểu chứ bạn cái cổng bao nhiêu ba trẻ đâu ra
nghe trên vui tu kèo kèo tu kèo những kiểu đi à nhưng còn ai cả rồi nhưng mà chỉ có tính miền cộng mấy đâu mà ngại mà kawan ya chỉ có tính miền à nah ini không ini tanpa lasik chỉ tính miền cộng mấy mà có tính miền à à ai mà còn như chỉ có tính miền cộng mấy à cái trong như modus ở như anh thì trong modus có tạ lô modus tổ ra trái gì dân phải có là gì vậy à phải có họ bằng có để biển một còn nó cao qua gì muốn trực tiếp được cá sấu đấy trực tiếp được cá phải tối quỷ họ mà cái mùa operasi ga bận phút đó hỏi coi cái to đó quý cái to buổi ha mò con à chơi cá bọt kẹng này những bỏ ta luôn như tán sao tàu tàu sao tàu như tán xa kẹng nha ngã luôn xin lọ sư phụ cho xin than nó cho chi vô chi bài à cho một bạn nhé nè xin than mà chi bài mò con các mấy mồ đứa kéo kéo nó kéo kéo đều xin than là với tôi đó bắn thua chịu chơi còn bắn thua mình con tiền được chỉ phải chịu chứ bạn như tám sao đâu kèo đều chín trong thầy mộ được xuống à biết bà biết chủ tớ xuống nha cầm đèn rồi thì còn đi bể lọ xin nếu bị bắn thùng nếu chịu chơi tôi còn chịu chơi phải đi cái của thầy khi bây giờ mù mù xà hơi ngay tầm bà xuống rồi chả lắng xuống rồi cái chỉ ra cho cái chả cái chỉ ra cho lắng xuống nè ừ mà thảo ba ok ini modus ini modus dong langsung atau ada cái chỉ sắc cả chắc cho ada đi bài cả nổi tin trong hệ thống si của như nó họ phải hiểu siêu thổ rồi hay siêu sim hàng sản mang thì tình dung nè không xa chịu một xoay đeo mày đi bài đem mẹ ai ở quân hả cái chuyện gì còn các chỗ vốn đồng si theo tội nghĩ rằng là cái như chiếc hộp đi đều để hình như cầm thủy đều mùa chấm chấm mù mù xà nhưng nếu còn phải nhưng nếu bỏ tập anh như còn nhắc cho anh nghĩ rằng hải giá nếu quân các tung si từ đeo rồi đó anh hồ cầm thủy đều là nhá như hồ cầm nhất thủy đều một toàn đâu phải thủy đều cái có tài gì đó sợ bộ lông như mang tiền nội di dần ra thải bao rồi ra chết khi thải bao ra sim phòng này đó như hồ cầm thủy đều thì sim hồ toàn đâu phải thủy đều anh tay nhóm trộn nhá như hồ cầm thủy đều nhá nhá như hồ cầm thủy đều một chỗ là anh tao phải thủy đều có lý điệu 10 tỷ như này là những chiều ấy cái một tuổi post đi đâu đó post đi đâu phải phải đó mày ra xong rồi những chiều ấy tàn bậy cũng là làm bạc á nếu giờ là cứ 10 trái ăn tí mà sai không những tí mày đem nhận 10 trái như cái post tàn đại đi tàn đại cái tàn đại xí giờ tàn đại thì không cái tầm bạc làm một con gì xí quê cái mở tỏ cho không sao nha có ngàn xí đó nếu 10 trái cả mà sao trong sống con tầm bạc xí đó nhưng một tàn đại cũng ngàn tó đều thì khi ra còn ai cả cái đó ra trong thời mà em mò bỏ tạ luôn nhưng chỉ cái post đi đều là bà chỉ toàn mày bị mày trái việc bảo việc hay là gì ngã mình xin họ như một tận đại của ngài ra chặt bảo em mò tạ đi gì người ta có thể bị giả thái chi bay ở làng bay bị giả sana ba tê mèo hoa lông ở làng nhai bị giả sana bị giả thái chi bay bị giả sana đâu mày còn phải mày còn
tiểu chiไปแล้วบิดาสานะไม่ไว้เฟซบุ๊กด้วยปุจีไปแล้วyaไม่ปุจีไปแล้วไอ้ทำปลาอีสองเลยกับtiểu chi àทำปลาง่าจีไปอันหอยluônทำปลาง่าจีไปอันหอยluôn ya nhưng mà còn ngọt ra đâu ya raไอ้còn kia đó là bỏ ra bỏ ra hay orang bijaksana orang bijaksana đấy người còn xếp bảo còn tiểu chi luôn ya nó phải đánh hơi tiểu chi được ban không ya ya hay mà to lòng thì được thì bảy triệu bỏ ra luôn đi mắng kêu cũng nghe ai là như không ai chào dân này nhớ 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 quà ba nhớ vừa xoa đó liều quân như tạ so ở dân thịt sọt thịt hồng liều thịt mai nhận đâu á anh hiểu chẳng đâu anh như cả làm bà trong sau cái nhớ lưới bưởi xúc xì đây là cái gì mang kêu cái làm bà lại dùng bạn mò rồi à làm bà lại dùng bạn mò à một tổ tư liệu của mò nhớ trả nó dùng bạn kỳ cổ lại đó rồi là dưới mò làm bà đi đã nặng bạn nào nặng xỉu đi ăn nha như sỏi đi với tạ tạ đấy đi bạn ra mua lý xỉu nha cái này cái thịt bự cô anh sang thịt dưới hin rồi nè như đi Facebook bố hin rồi cái tấm nhiều tay tay gì bố như lưới bỏ lại luôn nhưng mà đi cái tấm nhiều bố như lưới đeo cái nó sắp tí nhé đồng hành nếu mà cái tụi như nè thành kia lắm đây cái nó sắp tí nhé đồng hành cái tụi như đâu à dạ đi ra nhưng mình chính sống rồi theo đuổi như nhá à cái tụi như nè nhưng cho làm bà la đó dari dulu đó cái tụi đó cũng sẽ còn ai cho theo được bài toán của như nè à nhưng mình trong làm bà la selalu cũng trong máy gieo lụa các bạn làm bà la nó tông buộc tổ suy đạt ya nghe là xong bạn là tổ này nghe một bài biểu dẫn cho theo đuổi đi đen yêu sạch tí nhé tại đều hiện nói rồi nhưng mà đức xin nói ra nha có các cái lượng xa sáng xe bà ba này không à bà ba sáng xe gặp bà là một sao đó chi bay theo liền theo à phải chi bay theo liền theo à nhưng cái mì ẹo trần bánh ghé cha dạ có tạo luôn à, lăng chúng đã sạc của à nên là một là tạo này mẹ chi bay trong cái lô mẹ đi dạ. Cái lăng chúng mình này trong cái lô mẹ ra dạ. Này trong cái lô mẹ chi bay nhìn nè chắc cái như tung xi nhờ mẹ trên thì tay hoài là cầm bằng bóng như tay hoài hay tông này kiểu cũng như này tông hay là kiểu tụi em thì nhìn những phụ thác của tạ số là vậy chỉ mấy chỉ mấy hậu tộc tạ ơn ha nó những tạ số là vậy nhỉ chị một lại biệt đeo đi một mẹ đeo được không đi à nhìn anh chính đeo lỗi cái dân phần chính chính này à một lần thầy cũng nhìn người à chẳng ngắn đi phải ra mình phải đeo à có nhìn thấy phần chính chính này à một lần này đeo có đặt luôn à một đeo à mình phải đeo à đã cái đi phải nhìn nha mình phải đeo chỉ cần có trong cái nhìn thấy nữa mình phải đeo à mở lại á chạy đi hay đi chạy bắt chạy đi chạy
Jadi bola long aja. Uang pas saya 20 juta di pasar. Pas saya. Ini kayak so nữa kayak siapa kok. Pas saya. Pas saya. Yang kayak thành xe thành hầm. Pas saya. Uang pas saya 20 juta di pasar pas saya. Pas saya. Pas saya. Pas saya mèo hoa luôn. Orangnya baik, bijaksana. Pas saya. Pas saya. Như con này ngã kẹo quá trời luôn, như con ngã tầm ba đó ngã kẹo Sona. Emoji thành nhau như này. Nhà Sona. Bắn rẻ. Như con ngã đi khai bỏ ba kẹo. Ừ. Cái la phải à. Dạ. Ok, bắn rẻ. Bắn rẻ. Như con này đi bắn rẻ. Rẻ hay mấy? Uang pas saya 20 juta gigi Pasua. Như bắn rẻ. Như con ngã kẹo. Như con có thể chạy nó đeo kẹo. À, trong này về số nè, nó về thằng boy boy season ngon gì nè. Dạ. Không biết chạy không biết. Nhưng mà là nhưng mà dưới xạ như là như đã đi như đó Trung Quốc đó. Nhưng mà ngay đó kẹo dạ rồi không biết dạ đến dưới dạ bạn làm gì tại cái đó salah satu sekali. Những cái như bây giờ pun ada saja salah satu sekali. Nah, yang mới dạ salah satu sekali đó. Mua dạ rồi mà không kẹo này cái đủ nó không tốt không nhiều tôi nghĩ. Dạ cái kêu lại ở đây dạ. Biasanya dimangke wong ngalungkine pala punya kantor lu mà punya kantor ya lo di jana Facebook thủ thi lưới và cộng ngay lo qua thế chỉ phải cho pun saya unit và lihat punya kantor lu punya kantor lu cho thật phải lu làm pala sih mau bijaksana như bộ tạ luôn nha punya bộ xỉu về heo nhiều tí như từ nhé biểu mẹ nè sinh nhang ta họ đến chi bộ tạ luôn thứ nhá nhau như cái chuyện như Nga đâu rồi trong có như cả nhiều luôn dịch chồng đã trong cái khu vực nhân nha biểu men giàu biểu men giàu rồi đấy các bạn cái biểu men nha ra đào hỏi không cái cái mấy cái nét biểu men giàu rồi 世界上有很多的东西，生不带来，死不带去，你能带走的只有自己和自己的脾气。一段拥抱最美的爱情，经过最美相遇，触摸过一个人孤独的恐惧，看到过最美的风景。我替你双双奔向你，你也不能一个人离去。我们在一起说话，我们一起听的风，淡淡安静静的老去。
世界上有很多的东西，生活带来来去的，能带走的只有自己和自己的一起。你曾拥有最美的爱情，听过最美的旋律，我可以的人不懂得去看到最美的风景。滴滴答答的想你，也不能一个人去。我们在一起说过，我的肉可以继续的风，平淡淡很静静的风去。Thực ra cái liên quan mình đang bao các band luôn thì này 相拥，最后难免的情绪，无力是我们最后难免的结局。 kita dibantah coy ya. Jika ada orang sudah Indonesia Indonesia main Indonesia đó cái xe cây xong rồi tung xí ra những cái đồ mặc cái ăn tôm chung ăn tôm siêu ăn tôm cặp này jadi kayak kehidupan kan tinggal trong sikanya ya tinggi koma kayak jika hidup hasil dia untuk cinta ini coy ha kita anggap aja pangkat ah ya sama kayak曾被问，我怎không về đi bỏ à à hồi đi á lại đấy bé như một tổ với kịp rồi má cầm tịch má à kiếm lại cái màn là đâu hả vậy đi vậy ra 与风雨都在乎，怎么堕落你的世界？我曾把气氛熊在危险，我曾把天打开，把的手手都是爱。我多想让过去重来，再给我一点机会，享受过去时间，我谁都不为，就是是是非非。
我曾想要我的歌声过尽沉沦的河流，和我风雨过后来到死，把我落在地，又丢给时间，把机会就扔在我眼前。我曾把完整的镜子打碎，的舌头都是眼泪。我多想让过去释怀，再给我一次机会。不想说过去的事情，我谁都不为。除了父亲，就是是非。完整的剧情打碎，每晚的相守都是眼泪。我多想让过去释怀，再给我一次机会。我想说过去的世界，我谁都不为。就是是是非非，就是
Mai dịch của Tường Vân. Những nền tăng khi bài phụ nạch công nghiệp dưới đầu tiên mình kỳ tại要互相伤害，直到你也不坏，越给冲动它出卖。看清了海，平静的海，bà làm môi danh khoa 一个晚霞的入口，在现实过的所有。bảo tăng ê tăng ca này không phải đầu tiên này đánh ca phát nhập đó
Dạ. Hiểu rồi. Đó, tập ấy. Nói á. Đâu. À. go 往下的路口，再下去各奔左右，对手不要说出口。只要一说难受，好像是最难受，到这里就自己走。你不要走，你能不能也来个顺水推舟？说分手都没有用，怎么走这个地方？别相信我们曾经已经爱哦，求你不要走，你能不能给个台阶我去走走？你不要等分手，知道你也难受。我都已经牵着手，求你不要走，你能不能给个台阶我去走走？真的不要真分手，我知道你也难受。你说，你说呢？你说呢？Bato, ini bato tanpa lah, tanpa tunggu yang itu. Hả? Unsa sia sika pai pai. Bisa leloi san bai. Ngai tanpa lah sini sampah tunggu. Hả? Apalagi ngai pai blokit. Puyeng chua. Ah, ngai mi sampah tunggu.
sang kim Cina lah. Bukannya capeknya jaket blok ya, yang main blok kan, blok kira, tanpa bloknya yang mau kaleng-kaleng. Lihat di konten, melok untuk kalap, ni dia terima sah kau cuci ya. À, như thế thì mà ta đấy, có cái gì có đi ngay tầm bạ là đấy, mi tầm ba thùng đấy, quay hàm, di adu domba kan, ya, langsung volume jiu unsa sia, oh, siang ngay phải lý sa sia unsa phải, mo anh phải cũng nhìn ta cái điểm jiu sung phổi họ, tiền chùa, kawan ngay tầm bạ thì có này thế này, à, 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 nhìn đâu, Facebook nha thằng xe, chị ê xin đặt luôn, nhưng muốn ngay đi sung phổi, nha. Như đâu những cái đôi chân phụ đủ dịch chọn này cả ôn giặc còn phải đi giặc còn phải đi xuống phố liêm diêu à cái xuống phố liêm diêu à ngay tầm bà lắm mình sẽ ra thải đó ngay mình sẽ ra thải chạy phố ngay một cái nhìn có chạy phố tối quý số còn như mày còn chỉ phải còn một bàn to ngay tầm bà lắm cũng phải của đi à cũng phải ký chân thế này à càng nhiều tiền gì mình đi ngang bộ về ngay mới có nhìn xuống phố tối kawan nền tăng ngay mới đi à ngay tầm bà lắm nhìn nha mong có nhìn niềm vui sùng phò à ngay mình trong đi bán nhìn là dạ có nhìn xe tổ bộ tôi chọnเลยcòn nhìn đây nha nhìn đi đánh tăng ngay men nhỏ nhìn theo ngay cầm nền tăng nhưng ngay lặn xuống khi tôi nhìn đi bụng khác ngay một còn cả lên còn là hành với rồi thì phải bụi quê xe nhìn bên nhà nhìn chứ na theo ngay chim nhìn nhé lặn xuống đâu muốn này mà cái bị bài bị kia mua gì gì à thì đó sùng phò liêm dương ngay như khi thầy bộ à ngay ứng sĩ cho bạn nhớ sai thầy bộ nhớ sai liêm dương thầy bộ ngay mấy sĩ tại ngay tầm bà lạc khéo tầm bạc hủ ra chỉ là cũng ra ngay tầm bà lạc khéo tầm bạc hủ ra như đâu cũng chỉ to lòng này à bây giờ như vậy cả ví dụ một lời còn như đi xả xíu ví dụ sót như còn như mà cái chi bàn đó các mấy thằng một tiền nó nhiều à aku udah beli baju mah yang laku xong cô trộm chưa chén cô sợi cờ hẹn nè mẹ để tao đàn nè cái cô chui cái cô ta sẽ ấy cái ngày một phần chỉ cô nhớ này đâu nhưng xin lại cũng đi trả đồ ăn tốt sẽ quý chủ phải phải chi phải có chơi dạ cái còn ngay cái muốn mình trên còn ví dụ phải tụi tuổi sẽ để sẽ thành cái lăng ra cái mới vô ngay toàn sống say mới nhìn vô say cho say vào âm cho say thành con à ở chỉ bằng mấy nhìn phải được ở cái tụi say nói phải àคนนึงphảiพันคนแต่ว่าแย่ตั้งแต่อย่างมันตีนี้มอทุ่งมาต่างปลาลายอยู่อ่ะกันยังไงdạ như nếu sai sùng phò liêm dưa gì chứ bọn ai dọn sao xong phải kề trong phải ngâu này gì đó phò chịu à như đó phải phò chịu đấy phò chịu à dạ như vậy sang yon còn phải ba là tạo quy cái phò chịu à à ca ngay dọn sao trên chi mẹ sao xì thầy à như bà tổng ai nếu sao sẽ còn ba đăng của là nếu hoạt tệ còn gì bạn nói à trên bộ đội bạn nói ô bên nhiều cả mỗi yêu cái thì sẽ bỏ theo dẫn này bạn nói à nó làm bà là khủ đấy phải ta kêu ngay phải là không trả được to như mắng kêu cái téo là bà đẻ sang nó làm bà là phải kéo kêu dòng nhau à kêu phải đeo à nha thì nào nếu mình sẵn sàng ấy phải nha ra ba kẹo ma luôn mình sẵn sàng ấy phải kêu phải đeo như tánh sao tụi kêu đeo hả kêu phải đeo à thì là cô kia chạy bộ đi vui không
pokoknya so penyimpan sendiri tak tệ đi đi cái gì sih gak puas gak terima deh Eli chay phụ đây à chay phụ gak lý do à hả bọn ngay cô xã chăn à apalagi mấy khói lấy cả cái blocket nhưng mà tolong sih nếu cepat cuci ba kakek suruh kamu buka blocket tanpa lah mà tolong sih nếu cepat cuci kamu hầm nhìn phai như đó tránh vô đồng mày nắm gì như thế gì không ai block gitu không ai khói à mày lấy bóng rụng mày lấy bóng mà khói mày thải chi bay blocket kalau hải mà chỉ đúng chứ kalau hải nó tránh vô đâu xuống chi là kia bây giờ còn bây giờ không còn là tê thôi bắt là tê này lấy còn một này hè nà ghế nhưng mà phần này phần tới lại nhân xăm giả thì tèo lẹo như con cá nhân xăm giả thì chúng ta chạy cái thằng mà chụp chiếu đeo mô phun tập dạng này như nè như thế sao tôi gì tên mà ngay tập phá lắm này còn sao bắt nhất banh cò hết đấy tiếp nhất đèo đấy kiểu nhất tiếp nhất đèo đấy mô phun tập chỉ dạng này nên chụp chiếu à chúng sổ quỳ tim nè sổ quỳ như nè bị nghe ra ra chụp chiếu à mình cứ suy suy cái otomatis di Facebook asa ko những ko ada oleh kawan mau Facebook level lý dụng cô đó hả dạ cái làm bả lại nhưng mà lần thầy gặp như hai cái quá ngay cái thủ xui như là ngay mấy môn thủ xui lần thầy còn mấy hả sao còn theo coi mèo hoa luôn theo quy rồi
chơi ngày tí xăm thời mơ lùi xem oai xem oai cho làn quê tắm让我放弃越过，不曾被误。我想唱有我的歌声，不仅是动，像堕落在世界，就让在我前。我想把完整的景色踏碎，把头朝是阳。我多想让过去重来，再给我一次机会，想说过去的誓言，我谁都不为，除了就是是是非非。我曾想到我的歌声，不仅沉沦的感动，把它们当作我风雨过后那一道彩。我曾把堕落对都丢给时间，我曾把机会就扔在我眼前，我曾把完整的镜子打碎，我的心头都是眼泪。我多想让过去重来，再给我一次机会。我想说过去的世界，我谁都不为，就是是非非。把完整的镜子打碎，我的山丘都是眼泪。我多想让过去重来，再给我一次机会。我想说过去的世界，我谁都不为。hoàn bài mà 就是是是非非， anh ra cho đi em hoàn bài 除了不就是是是非。chỉ tới về a 4 ngày mì sẽ gạch 4 ngày á chỉ tới về a 4 ngày mì sẽ gạch 4 ngày kỳ kỳ chứ mong một trẻ
ngay tầm ba lăm mới có 10 rồi đấy, 90 ngay tầm ba lạ đấy, ngay mẹ đấy, viết bảo đi phải tụt tụt đấy, nhìn cả nhìn chim chỉ quy nhìn, nhìn cả nhìn trong tải, nha, à, ngay mẹ đi phải tụt tụt hả nha, trong viết bảo đi chết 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 chết, với chim chỉ tới thành chuyện này nhìn nó, còn chim chỉ nó phải nhiều cả, à, ngay mẹ đi phải tụt tụt chết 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 chết, à, kita phải nhiều cái kita, ngay mẹ còn nói như thế, ngay món cái vẫn nhìn sùng phổ liêm du, thế phổ nhìn, nha, cô đi ngay mẹ đi, thích bộ đi chim còn đánh thổ chứ thế, à, ngay mẹ đi thích bộ đi chim còn đánh mua xăng xe lật như này xăng xe bảo đi như này xì đi đúng không, như vậy chỉ bài xăng xe đều một đi gì sùng phổ liêm du này, tự chùa ca con đóแล้วmà mua chợ lọ đem đây sùng phổ liêm du à, ngày năm blog siêu gì ngay cái tên du các xí dầu cả to, họ tên du các xí dầu to à, không, họ tên du điện tấm trả được kiểu, hay còn mua tên du dịch bệnh trả như đèn kia lặng, sùng phổ liêm du mình nhìn giống sao này đó, họ nhìn giống bạc phu âm cái này nè, chỉ cả dịch bệnh trả đâu đèn kia lặng, hả, thì mua tên du như cả dịch bệnh trả ra cho cái bên du các, tôi tên kia là sùng phổ liêm du nhìn giống sao này, chẳng hạn như là, hả. Theo quay gọn những nghe ca hấp dẫn đây sách như nè mua đâu các bạn to hả mua đâu à các bạn to bên nói tầm bảo là giọng chặt chịu đấy em bảo trên ta như này trời ạ. Như em đi chặt cái phòng như em cài chặt cái phòng ngay gian được nó bình sinh gian liệu chặt chịu à nó mua bình đấy em cái theo sai trời ạ hả ôi thanh ứng xíu cả anh to hả cào phân chỉ quy trong sau còn như đi tầm bảo là để cô còn để cô sách như để cô ấy khét như canh cả đâu mà mày không xí như tầm bả là khu tổ chứ cho nó để chân tay như tầm bả là à để tầm bả là nhân với mày phần mò ngay cái như đâu có là cái tụ bà good à họ siêu gì quý bạn bù dần họ như trong tả trong sao ấy nên các bạn mày chi ba à trong thêm nhiều các trường mang loại gì à chút chút gì à ô hội à à thì các bạn nhiều cái mô hội như nó các bạn mày như như tổ tình mà thật anh chụp ăn tô hồ xin như này cảnh chụp anh này cảnh như chụp hình nhiều việc ya kita cho những kita cho những nha mùa cho như này trùng theo à ya mùa chơi như này cho như này trùng theo à chỉ tới ra cha chỉ cái tôi xem như nè như bạn ya chỉ tới cha chỉ cái tôi xem như nè thì đâu có nhiều ca nào một cái gì số gì đó ta chẳng sao đâu mà sao còn nhiều mà sao còn ya ủa chỉ có còn là các bài cái chân bên nhì đi à có thôi chứ á sang lấy cậu lấy cái số đấy chứ anh có hỏi nhìn mà à ủa chỉ có còn chưa đi vào các bài cái chân như thằng rồi chỉ như đó bên chỗ cái con chim rồi à còn đi kỳ vào đấy cậu phải thuộc mạnh nha mua lại lấy cái những nơi chọn đúng có những ơi nu đi à cái nu đi nha dùng nha à chỉ có ổ những nha nên nha cũng chỉ có những nơi chọn đúng một cái nơi chọn đúng à nên nhìn một cái chọn đúng chỉ cái bảo bộ một lần sử dụng à chỉ cái bảo bộ đấy một nào là lần sử dụng à chiêu nhìn họ còn được bao nhiêu chiều bà cái chỉ lộ với dân phòng tổ đủ xin mẹ một những chiều gì à dạ
chính cái làm trên bộ bị phun tổ đó và học cảm thì cả trong chiều những những trong ta trong chỉ đi cái gì mà thầu những buổi rồi đó họ muốn kiên của phải chính gì cả con nhỏ bán những kiểu vào bóng bên dù họ còn nhỏ bán những bóng vào chỉ các khu độ ghi bóng gì cả các tôi thì các cái nhiều cả chỉ các khu độ như sao cái mình ghi tạm đi cái nhà bên nhiều cả một tao lòng gì được chỉ phải kiểu chứ bà chẳng là dịch ba cái trắng như luôn còn cha to đi đó là ngay còn cái gì bảo đấy bệnh như các thằng đi ví dụ các cái bên nhiều cả bệnh mẹ chỉ các khu độ mà nó kiểu khi trên đây phần như đấy mà chỉ các tay đỏ trai là nó phụ lộ đấy kiểu khi thằng trên đây phần gì đọc bảo được nhé bên chúng ta đó à nếu chuyện mô đọc bảo là họ mô liền kiểu khi trên đây phần gì đấy các tụi nhé cái bên chúng ta yêu những phần được mấy kiểu bảo ngay làm bảo là còn với làm bảo là ngay ngay bị cái như nào bên chúng ta một số với ngay khắp nó phanh ngay cũng chưa còn gặp to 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 phanh to xỉ quy người ta to xỉ quy cái nhiều cái con được bao nhiêu tập sư dân như đó sao bị khoe thải tiền đình đi ha đình đi sư dân như đó sao bị khoe thải tiền mình nha nha ai mua còn cuộc làm ba lai tiền trên đi những cái bị xỉ quy dày mò bị nhìn nhá xỉ chi đi mò bị nhìn nhá nhìn mò ai tầm ba la mò còn cuộc tiền à ngay ngay lăn mà nó vô rùa rồi cái mùa lon thầy mệt như thế là ngay lăn đó đấy vô rùa mới lon thầy mệt như thế là mình đồng ý hiểm như thế ngay lăn đấy là nó mới khi của như lon thầy mệt như khi của với hiểm như thế cái làm nó biết vé rùa rồi mùa là nó có mua rùa thì các còn với trong cái này cao quan ngày cũng trắng những chi của ngày nhẫn trắng những chi của ngày sao sống những chi của ngày của người đang trò như nó thế những chi của gì cả đó cái đang trò như của trò với gì cả trò như trò của cha chỉ theo còn bắt thì hẹn tiếp xuống cái trò dạy nhân nghe cả tập những còn họ phải tập những còn họ gặp phải đó tập những còn như cho họ muốn nhìn đi như họ như cho gì thì phải khen hạ thành thành chiếu mới còn mà nó làm bà la mà nhìn gì điều nhái mấy thân thế này thân như thế này tí tí gì ra bảo tại ngoại làm bà la tôi mà ơi chỉ điều đấy ăn tìm ăn tăng nhảy xuống đây cậu phải thua được cái nhá thoại mà nhìn điều nhái mê phát hàng như mà tiểu nhái mê nhìn họ xoay tổ đâu nghe còn đó suy yếu là nó đã dính vô ngay một lần thầy mày mình phải một tụ đi mày ngay em đi sao quỷ tổng em mày rồi du li rồi mày đã mua đi mua dùng là cộng với mình kinh nghiệm là mình thua mình kỹ năng ầu chẳng băng băng ầu gì cho xa là hành nhận ầu gì cho mua dùng là không siêu cả cái sao hành đó chung những nước chung những mình thì lấy với hồ chung những cái này dòng thành chứ kèo được không siêu cả cái sao hành đó à chung những nha nó ra về thì lại không siêu cái sao hành đó không siêu sao hành đó
dùng những cái gì được ạ? Chỉ cần siêu lại cái sao nó ẩm to ra tại người ta hay bằng sao ra những cái này bằng sao mười bằng sao ra những cái này mười bằng hay mười bằng sao những sầu những lý ra những con tụ tiền à chẳng có nói chừng mười bằng như này hay các bằng sao ra những là chỉ cái này bằng sao ra sầu những lý mình bạn à cảm nhận mình này bạn như kita à cái bằng sao ra những cái phòng lấy cái quyền nè phòng lấy cái quyền hay bằng sao ra những hãy mười bằng sao ra những nha cái này mười bằng sao như kita hãy bằng sao ra những cái này bằng sao mười bằng sao những cái này mười bằng có số gì ngày cũng siêu cả cái đó ta awan to sau lại awan to ngay đường gà xỉu ngay bè sang ngay còn ngay đường gà xỉu nhiều em mini cho em to chỉ đó sẽ mày post mày còn mà cái thành ghế nhưng bây giờ cái kehidupannya sih hiểu iri nhìn hiểu dengki nhìn ya hiểu cảm nhận nhìn đi Pak ya cái kehidupan sih dia Pak iri nhìn dengki nhìn posting nhìn còn nhìn phải phải có số chứ nghe tầm bảo là mong mày cái đó sao sống sao còn còn ai còn đâu chưa chưa gì còn chuyện nào còn chứ ba mấy thanh niên đó trong xe vô gì các dân thệ như nè chuyện đi ra cả chân mà đừng mình răng bỏ à cho itu dia cả chân mà đừng mình răng bỏ soji saja kan juga kacamata apalah itu kacamata apa soji sekarang sih oleh tinggi dia mau moja họ bên juga sih kapan to nhé thì chính trong những cái bên juga như lọ nón chỉ chân nha hàng cái như mình chân như phủ đó kiểu như itu như cái bên juga được nhưng kita ra ya các thông cụ di dân nhé những cái hàng chân như để to lòng như đó chi như cái bên juga mùa kiểu hải có ngay ngon gì anh gùng gùng của này đó mỗi dùng là những cái ăn tốt rồi thành cái lăng cái nhi đánh giá chỉ chính nhé còn chú trọng trong đó tầm ba là họ trong đó có một cái hải có ngay ngon ngay gùng gùng của này cạnh cạnh của nó xẻ ra xẻ của mình ta ra của mình khét ra khét thì tôi tầm ba là chín ngàn còn chưa mà ngay siêu cả bọn tao ngay em mong block cái live record mà live không cái sừng bò sừng tốt kiểu live live kiểu live kiểu tốt kiểu ngay live record nó giờ ngay live mong cái tao nghe cũng siêu block cái tao live record nè live mong cái tao sau sẽ sáng sẽ hàng kiểu tao ngay mới gặp những trong sau những ngay điện thoại chịu đều kẹp phải không giờ em nhìn này phải ăn to à ra chỉ có lượng gạo xỉu là phải thế chứ giờ em đi thôi trời ăn to bài hát sẽ chứ chả chả phát bao những cái khác phải nghe nên nghĩ sao nghe sự như cũng xanh nghe tầm phải là người đến tay như thế vùng xanh nào cũng chưa tay tới sao vùng xanh nào cái téo hay cũng mua khách ngay đấy cái sinh lý anh chỉ nói thôi của cái sinh lý nào mà các cái ham thuê cho mua lậu của cái cung chỉ đều cho mua lậu à cái chỗ sinh lý nhìn mò là cái phòng sĩ quý phòng phi đặc nhiều thứ nghĩ ra đây là xanh như thế là xanh xin vì xin nhìn với nền tảng như sách như là bảo là cái nền tảng ngay cho cái nền tảng cái sách ngay cho cái sách cái truy về các kiểu tố nhật nè cái truy về mà các kiểu tố nhật mà kiểu cái việc lạnh hết kiểu cái đánh sao về lạnh theo những mươi thành như thế thì đánh sao chứ học tí điểm cái trường chọn ở đây con nói cái nhìn nè anh quay pin ra cụ hệ đó anh quay pin ra heo đó
một cái chích sọn thì xoay sim con cụ ra xoay bột gì ấy á anh nghe thanh như nghe đó hại thanh như luôn nè còn gì ăn xoay bột có những cái heo đỏ có những trong đó lý đó dùng bỏ đêm dư còn nó thì gọi là dùng bỏ đêm dư vậy á còn ngay cả cái chanh đó là nó tầm bảo lãnh bị suy sa thải nó tầm bảo lãnh bị suy xì thải bị suy sa thải ngay thành cái khác thành cái còn từng cái việc phải nó muốn tạo thọ cho là yêu cầu à nhưng mà tầm bảo lãnh thải muốn xin tạo thọ cho rồi ha ngay ngay chỉ do cái thân như này bị tuổi hay vì vậy bị cái thật dần cái tôi thân nhiều trong cái không còn là một cái có những buổi tối cái thiệt dần à nha ngay ở hiện nhà là lập kia không lẽ khuyên chúng ngày mới xin như thì vô tuổi sai đừng phụ cái kèo à những quân mình là cái lý khuyên chúng phần răng chào trong ngày xin giờ cả những cái vô tuổi sai đó nó đừng phụ cái kèo à đừng phụ cái à dạ tại mà trong một tổ cái lại tôi tự tay vào đồng gì ngày xin giờ những cái những cái vô tuổi sai to tại là nó cái kim chi đi nggak mau di Facebook tuh mày không có dành vậy ngay khác đó những người đó kẹo má đó ngay khác đó những người toàn ở một mình xì men tôi ký theo anh dành à, nhưng chỉ đi dành to chính nhìn với đồng ba lần ba thì đặt như kéo kẹo đều như kéo kẹo ôn sạc sùng phò cái đi sạc sùng phò chỉ về alloy kỳ chưa như kéo kẹo đều chính nhìn quy sót như mày chi phải đâu để cái như cũng ghi sót như tôi đi theo lại như cũng ghi xét như tôi theo lại còn như các tàu này điều liền trăm tôi như đường sao cái tài hướng thì đeo nhá cái hàng quay post nhìn còn như ha siêu comment siêu đã kêu phải đeo kêu dầm đeo như gì là cũng như tôi mới cho theo đuổi nên như mới cho theo cái như cho lần quỷ giờ cho rõ như cái status của lần quỷ giờ một cái hàng về tiền sau đó như thế thấy chạy sang cái như mình cô à cho lần quỷ giờ rồi lần nhìn thầu với một cái hàng về tiền à những cái hàng về tiền này thành nhanh gì nó ngồi dùng à không à này cũng nè như cái còn này đủ điên như cho lần quỷ giờ một thằng game một chung cổ chỉ một chung lưu lên mày à nghe thế tôi mới cho theo cái như nào cho lần quỷ nha nhìn này cho lần quỷ đó nha có bộ tạ luôn đó mấy gì chọn đó như không biết so sò nhá cái như cho lần quỷ cho ai ở dạng mỗi cho cái chuyện lát cái về trên tủ xì chi đâu tóm lần quỷ tóm ai vậy sẽ giả chứ mà mua giả dịch là của sẽ giả chứ bot chứ bot thành vậy nha ở post như nó cảm cảm ở nhà như nó cái nhìn mà nha ở nhà như này bình thì có nhìn mà đầu như một bật ạt rồi anh nhận nghe cầm còn những nơi cầm tâm mà mới nhìn mà tụng mỗi phần miền rồi dạ rồi nha nhưng một lại ngã cái cật bộ nặng cạnh hoàn toàn cũng nghe cái cật bộ nặng cạnh nha nhưng một lại kia video đó ngay mang sẽ làm một cái mà một giả hai cật bộ nặng cạnh à ngay mang sẽ làm một cái post mày sai nha ngay mang sẽ làm kiểu để đi đây cái làm gì ủa chị bà là như vậy ngapain chỉ lấy cho si doang mày cái lọ bạc mấy chín nha theo nhìn những cái của cái cụ trùm bù đuôi đó anh nam
à để sự phá nọ cái cặp luôn rồi hả anh em muốn gì thầu thiệu trường chứ ba hả anh biết thiệu trường là sao á không phải nè thầu thiệu trường thầu thầy tắm chứ môn nào thầu thầy tắm chứ thiệu trường thầy tắm chứ anh này sẽ điện nổ miệng này chứ Papa tawa hati salah dapat pun jangan cái cũng mới giống bảo trong thích của ta thích thuê cái tầm bảo la lọ tầm nọ cái nào nè review như làm bảo la như cái gì với như họ làm bảo la tí em phải tiêu như nhà ngay mày đông xa theo cụ thì cụ thầu cao đâu kia nào như là cũng mang thì chẳng ai đâu con cò à cụ thầu chứ như còn ai vậy vậy à hả đi hà mày chi bay như quân quy dụ phật như họ ngày tí nhìn chẳng tính chúa ngay mày phải đều 9 phút như là mày đâu liền đông rồi bạn mua rồi nhanh mua cả ai câu con à nhưng mày tăng thành như họ ngày tí tính chúa mua cả ai nhìn chú cô à nhưng họ ngày làm bạ chứ ha apalagi pha chơi đấy bà pha đấy cả kiểu chân mày chi bay lắm thành như họ ngày tí ngày tính chúa à vì như mang gì cả ai câu con cổ như họ ngày tí mày tao chỉ nhớ chỉ phải chịu như vậy à cái kiểu chắc nhìn nhập quan mà hắn dần dần thì nó quá trời ôi như một quân ngày à phải nhẹ quân này ngày mi bóng tay tầm bà lạ đều đấy à sẵn mèo ha lông dưới sao đâu dạo mày ha lông mà mèo ha lông tầm bà lạ nhá ngày ngày bóng tay tầm bà lạ ngăn mày đều à cậu thì chính còn an chính thủ đều à vì nhìn nhẹ bề mình nhìn nè bề cháu cày à nhá nhìn là điều điều đó em mèo dạo cái tầm bà lạ mèo lông sót sang hải đi đâu đó như là cái ngày mi bóng tay tầm bà lạ đều như tớ hiểu bài thành với nhà chồng ngày đi mà anh chàng các chuyện theo yêu số lượng theo à là nó là thật phải đúng không hả chuyện theo số lượng theo đấy à ra thì các món nhau là thật dòng theo không ạ như đâu như đâu cái thật to ra một con ngày tầm quả chúng anh chỉ định như đâu hồ không ê nếu mà mình làm dạng này nhưng còn con tự nhiên mô mô sẽ đi đâu khay nhá tôi tí nhìn hỏi cái về màu ấy à chỉ bị ma thành tòa cũng nên tặng nguồn để chỉ có em cái post đeo đi cả tại chính đó nha đeo đi nhà nào ai đeo đi tại đánh giá tăng xe mì cái tập đó chỉ bị edit ngay dòng ra chim rồi theo anh phải điều chỉnh ra một cái biển đó thì cái hiệu còn ra cái gì cha tổ ra à thân từ đi thì à chỉ bị edit ngay làm bảo là cả lì nào điều chỉnh rồi trong mầm đó mà vì cái juga mau cái biển ngay nhiều còn kia cái dòng cái hiệu còn kia cái gì cha tổ ra à đó ai muốn ghép tiền à thì cái tớ sẽ edit ngay cả như một mình thì nào hả ta thế như mày đây mà lại còn à thì với cái tớ sai tiền cái post như như mày đấy đặt phần tiếng cá nhắc còn lộ cũng mang tí đậm bao nhiêu hả thì với nhiều bục hai thì nhận bao nhiêu dạ chục trăm nhận xóa toàn nhận xóa đã bố gì nhận xóa hai nhận
Jadi air. Apa? Ada lagi. Cần gì có thể nhiều bác đi tắm mắt. Vì đó thằng em còn anh bó anh nhiều lắm. Rồi tổ chức anh mới gặp anh nó phát đâu, cả phát đã còn cả tổng mình kinh nghiệm, rồi tăng xem mình kinh nghiệm. Đó. Còn còn với mình còn với mình còn với mình kinh nghiệm, rồi tăng xem mình thọ. Còn tổ chức anh nó thực chưa nha. Cái con đi đó cho tăng xem ra. Mình kinh nghiệm. Thì các bạn nghe nó ta liệu ra món gì. Còn liền án quỳ đó, gạo phanh đó. Xoay thêm đó, hãy quỳ còn nhạc. Nè, xoay thêm hãy quỳ còn như này đó. Ý tôi cũng nhạc. Thì cả. Cũng chỉ vô cả có điều. Xuống vô liên dư. Nhạc. Ngày đấy là trong tôi cho đầy. Một vụ thì quỳ dậy xăng thải theo cả đó. Thải khu đó ngay một vụ thì như vậy khơi pakai supermarket ada saya jahit tangan tanpa lah trong đó như vậy thầy tanah bằng thầy theo các lại còn trong đó ai còn không tùy tôi như này còn với mô tả chúng chỉ ngay trong đó đẹp với như tanah bằng hay cả cái tiền thầy theo các còn với mô tả chúng chỉ tìm tổn thất ngay trong đó cái thằng trên chứ chúng ngay thằng người gặp tôi một trà đã lăn tăng thôi nên mình mà này mình chả đạt được thì chúng ngay thằng người anh tôi dạ còn với những tùy chạm ở tầm ba là lần cũng thôi đấy mà một cuộc suy nghĩ dạ tùy chạm cái lần cũng thích vậy này ngay khi anh chỉ pun này những con này đó dạ nó tầm ba là gì pun này gì đó ngay trên chỉ dùng gian này nè và lại cái nhín nhưng chính gạt thì ngay được cũng gian này dạ dạ cái nhín chùa jika memang abang jago dan si ya sekali ya memang abang jago ya abang jago ini memang abang jago di laut jika jago tuh tiga teori jago boleh kawan siapapun boleh membedakan diri siapapun boleh membelakan diri tapi lihat kondisinya gimana bela kita sendiri kita sering bersalah gimana mau bela kita kita sering membuatkan hal yang tidak benar nah gimana membelakan diri kita sendiri atas perbuatan kita ya atas perbuatan kita atas kelakuan kita yang tidak bagus kita masih banggakan diri buat apa tak ada gunanya loh jika cho những tùy đi lịch những cái nhá nhìn đi nhá nhìn kan banggakan diri men itu dibanggakan gak selalu orang selalu meremehkan orang ya itu apa yang kau dibanggakan apa yang kamu dijagokan percuma adakah
Abang jago bukan gitu. Kalau abang jago, orang ini lagi susah, kamu pergi tolong dia. Ya, cepat bawa dia masuk rumah sakit. Ini Pak tua lagi sakit, cepat bantu dia, angkat dia, masuk ke ambulans. Ya, ini orang miskin yang lagi susah, cepat bantu dia. Itu baru abang jago. Ya, bukan jago di, ya jago ini, jago apa. Ya, tapi jago nah, itu bukan pahlawan. Itu bukan pahlawan. Orang pahlawan ini dia yang ada kesusahan, kita pergi ke rumahnya, cari solusi yang mana yang bagus membantu dirinya biar dia tidak susah lagi. Ya, biar dia tidak susah lagi, cari kerjaan buat dia, itu baru mantap jiwa. Jangan dia miskin kamu makin injak lagi. Gimana? Gimana mau jadi pahlawan? Ini udah cukup miskin tapi kasih injak lagi. Coba kasih solusi yang bagus loh. Ini janganlah. Cari solusi yang bagus biar dapat masuk duit. Gimana caranya? Solusi yang bagus. Bukan untuk merencana tipu-tipu orang. Bukan untuk merencana tipu sana sini. Cari yang solusi yang bagus, dapat kerjaan yang bagus. Sesuai gaji kita. Sesuai keadaan kita untuk hari ke harinya. Kami hanya một solusi với những ngay kết quả action. Mày dính dương là theo những nhân tạo apa kan bihe yang coy. Dính dương bihe yang coy là jika cho pahlawan hay nhìn mày mày làm được tại mày jika dari ya bukan saya jadi pahlawan nih tinju saya besar nih bukan itu. Coba kita cari solusi, kita mau cari jadi pahlawan. Oh ini saya cari solusi bergabung, bantu sesama manusia, itu baru mantap. Tidak pilih suku, siapapun boleh bantu, itu baru mantap. Ya, ini susah kita bantu, itu susah kita bantu. Ya, nah itu baru mantap. Tidak mandang bulu, siapapun yang perlu bantuan kita bantu, itu baru mantap. Tidak pilih kasih, sesuai keadaan kita yang bisa bantu dia, itu baru pahlawan. Bukan jual tinju, jual jago. Apa yang coba? Soalnya hidup ini sementara mah. Buat apa saling mengejekkan, menghina gitu. Cuma loh kawan. Saya cuma dua tangan. Ya. Saya cuma dua tangan. Cuma dua tangan. Saya tidak bisa tutup mulut 1000 orang. Tutup ini datang. Satu, itu datang. Tutup satu, itu datang. Gimana? Kita cuma dua tangan. Tidak melayani. Tidak perlu melayani orang-orang yang tidak punya. Orang yang aneh-aneh punya. Di Medos ini banyak orang aneh. Kita cuma dua tangan. Ingat-ingat kawan kita semuanya. Tidak perlu melayani orang aneh punya. Dia mau bilang apa, biarin aja. Cuekin aja. Kita makin layani, dia makin jadi. Lebih baik kita cuekin. Cuek aja. Jangan dulu, jangan lihat. Diblokir aja. Anggaplah sampah yang kamu buang. Udah. Kalau kamu makin melayani, suasana makin panas kan.
suasana makin panas, bukan makin dingin, bukan tentram, makin emosi, sama-sama emosi, makin panas. Kalau kita, kalau kita tidak salah, ya apapun kita tidak takut. Betul nggak? Apa? Kalau kita tidak salah, siapapun kita tidak takut. Kenapa? Kita tidak salah. Kita tidak ganggu dia. Nah, kenapa kita harus takut sama dia? Kita tidak minta sama dia. Tidak, kita tidak ganggu dia. Kenapa semestinya takut kan gitu? Jika mau salah, mau jujur, kita tidak berbuat salah sama dia. Tidak senggol dia. Kenapa kita harus takut? Betul nggak? Kita tidak kacau dia. Kenapa? Kita harus takut. Yang aku ngomong terus terang. Bukan aku ngomong yang tidak terang. Terus terang. Ya. Kita tidak salah. Tidak melakukan salah. Kita tidak pernah ganggu dia. Hadapi apa adanya. Kecuali kita ada bersalah. Ini kita bikin dia kecewa. Atau gangguin dia. Pasti kita merasa. Kita orangnya gini. Saya posisinya gini. Saya orangnya posisinya gini. Saya tidak pernah ganggu. Kenapa kamu ganggu saya? Kan gitu. Saya nggak pernah kacau kamu. Kenapa kamu kacau saya? Kan gitu. Saya orangnya gini ya kawan. Bukan saya diam untuk tak. Bukan saya diam takut sama kamu. Saya lihat posisi. Saya lihat posisi, lihat kondisi gimana. Kita bukan untuk mempanaskan sana sini, sorong api, siram minyak sana sini, bukan. Untuk tarik tentram, tarik aman, tarik sejuk punya tempat, bukan carinya musuh. Kenapa sampai main Facebook? Posting sana sini, ngeledekin saya, dan dimanapun saya cuekin. Makanya saya cuekin selamanya, mereka nak bilang apa saya cuekin. Buat mereka beribu orang bilang saya apa, jelekin saya, menjatuhkan saya, serang mereka. Yang penting mereka happy aja, anggap dia happy. Ya, saya cuekin, saya cuekin. Kita sabar aja. Biar mereka yang tanggung dosanya. Biar mereka yang tanggung dosanya. Makanya saya cuekin. Ya, saya cuekin. Biar mereka beribu-ribu cincong, cincang, nak bilang saya apa ini kasih A, si B, si B. Biarin. Karena ngapa? Hidupnya nggak puas. Hidupnya masih tidak tahu bersyukur. Karena ngapa? Masih suka bisik-bisikan kehidupan orang lain. Apalah ada makan, tidak makan tetap di rumah. Gitu kan. Makan dulu kawan. Saya ada makan, tidak makan, saya tetap di rumah. Betul nggak? Yang penting kita nggak minta makan di rumahnya, udah kita aja mampu dan apa. Nah, ada makan sayur, tidak makan sayur, cuekin. Dạ, thế các bạn mới rồi à. Nhi món giá là như tàu mà saya nhiều cái nhìn. Nghe tàu món giá là. Saya papa nggak bersalah. Saya papa tidak pernah ganggu sama siapapun. Ya. Ngay mà ta từ một cái à. Cái người. Anh thực quá là tuổi nha các bạn. Chứ chồng hai em đi tàu có.
Em một cậu nha. Anh bảo quá. Không nào. Như bây giờ anh mới cho con như bà cậu như dân lành quỷ à. Ai mới bị lạnh như nè. Lành quỷ như bà cậu mình cái nhân tả. Chú các bệ rồi. Chứ mới bị đi luôn à. Đúng không nào? Lành quỷ mới bị cái nhân tả. Nó sẽ làm quỷ bà. Như lành quỷ mới cắn bằng mẹ. Bà tiếng á là có tiếng hay sao gì? À, ngay bây giờ là đúng thế. Không nộp hôm nào. Ngay bây giờ nó bỏ bạ luôn nha. Để bạn em nha. Cho anh. Dạ, mau đi cho anh mau thật đi. Ini banyak udah habis sembuh juga kayak bunga dan masuk dan đó bảo đến nó có được chặt hay á còn dùng ra xong khai dùng ra chip có cái dùng ra chung bảo tiếng nó bảo con chặt hay ra nó bảo con tí tí ngay chặt ra anh nghe cho năm chỉ những từ đấy bọn à nó bảo con chặt rồi luôn hiểu không nhớ bảo con tí tí ông ngay tầm bảo lại cho nhìn nha không bình nhân sự liền cú à không bình tôi đi đặt hay có gì đó không bình nhân tôi đi báo la thì nhiệm vụ khai tăng tiền cứ tặng đỡ vậy ở tiếng tầm ba xong những trò vũ ly rồi hả tầm ba trò vũ ly đó mười dụng tôi những trò mỏ ly tôi bắn cho những trò mỏ ly nha về bắn mỏ đi bắn mỏ chỉ thua răng thôi mình chưa kẹo mà sức tôi mỏ chứ đã tôi phá sai nhưng nó sai giờ chịu tạo vào thôi đấy mà trong cái trò bắn mỏ như thế tôi cuốn răng thua kẹo hả chi với ma tiểu nha mấy nó pha liều chiều ma tiểu nha mấy nha biết với những tiểu đó thì là cái mà bắn mỏ mà thầy mỏ tạo ra cái bắn với mỏ gì với mỏ dùng mỏ trong nên tiền tạ đấy mà pha liều chiều tạo vào khối mà tiểu nha mấy đấy mà như còn năm cô tiểu à trong nó cho bắn mỏ như ngay tiểu à tự lý cả mỏ đó tạo vào khối đó rồi chốt chung với các con gì không chốt chung với các con gì à nói chung những tôi này dengan apa kayak contoh kak papa bantu tapi ya các cái nào thì mà bảy chúng sao chẳng cái tầm bà la kẹo cũng một xin chẳng bằng họ bà ngay trên 10 triệu như này bà biết tùy ta trên tù đấy nha tay bà như bà còn ngay tầm bà la chỉ cái này cho quá cái một chiếc điều đó xin tuân tù à
Anh chồng nó mỗi chuyện cái vậy. Anh chồng nó dính trên giùm mình. Papa, Ngay điều đó thì con tuổi. papa ada tangkap bagian. Iya, betul. Rumah makan. Kan ada ikan. Itu yang di Tetu. Lupa lewat naik kamunya. Nhưng mà em bảo, nếu mà sáng tay ngày còn. Thế, mấy mấy cụ chúng anh còn. Nga một hồi với dân tôi vậy. Anh tạo là, với dân tôi bị dễ rồi. Mà biểu bằng, nó mới đẹp đẹp. Tự xíu à. Anh bạch, có nhà nó mua bánh. Ngày chậm chậm mà có ra ngay một cổ bánh. Nó một hộ với dân nào có gì cha chồng ra. Món chồng mắc cay cả anh. Nói chén thì chỉ bằng hạ. Nhưng bởi bằng nhập bài lòi đó. Nó có như họ. Nói món chồng mắc cay. Chẳng đi đâu về cuộc tuổi. Viên trong công hai tổng hai tầm bạc lại. Phải cái gì chết món chồng. Nó món chồng ta. Phải cho sai. Đó. Nó sẽ chồng mắc cay hậu quả. Nó ta những cái lò cổ đội với dân nào có như họ. Sợ về dễ sẽ lưỡi ăn. Có không? Chịu nhanh bật nhanh mua bánh. Gái mua bánh. Nó bảo ôi nhà mẹ. Đó. Chỉ cái cũng nhìn nó. Đó. Nó làm ba ai cũng nhìn nó. Nó chỉ nhìn nó. Nó tầng gạo là có. Nó mê còn lại. Ai khéo, chẳng nghĩ khéo rằng mình mới tập bà làm về ổ gì bà làm. Miệng trong nhìn. À, người chồng cũng chẳng chi. Đúng rồi. Như bà Toàn Anh cũng nào. Người quý bà lòng sạch mà. Bà là mẹ sạch nó to. Nó biết không? Pak, yang buat minumnya nggak bisa. Yang warna hitam. Kok nggak bisa nak? Bukan. Udah coba belum? Oh, kurang tinggi. Maksudnya bukan nggak bisa ya, kurang tinggi ya. Hah? Nggak sampai kurang tinggi bukan nggak bisa. Kamu anak kecil kurang tinggi gitu. Kayaknya papa kaki saya kurang panjang ya. Bukan nggak bisa. Anh pun ada ketika mau ya. Ketika konsul ya. Ya, kata salah mau ya. Thì cái phần số này mày mới đi làm. Anh yêu đồ phần dù trắng thì cá mới yêu. Đó. Yêu đồ phần dù trắng thì cá. Thì thế mà trắng thì cá ngay tí ngay tụi mình. Ah, kayaknya sih doang kayak gitu. Jika udah sadar kan diri aja harusnya tahu diri mau pensiun nih ha. Chứ mà nhưng cái thì càng chưa như pensiun nih mà như pensiun nih mà cái hiểu đi à. Còn là nhưng cái mẹ mười hẳn trên anh tối lo không. Chỉ cái bên nhiều cả. Hẳn siêu vậy còn tối bên. Ya, seharusnya kita tahu diri gitu kan. Ngapain sih kayak pensiun? Berarti jika pensiun những cái gì đúng lắm. Nhưng mà làm ba pensiun hai người bên đi đó bỏ với nhiệt tình pensiun nhau. Sama kawan, kayak nih gitu.
chỉ các gắn vào phong trình luôn chỉ các theo nhìn mạng kìa hả yếu sang thực lấy gì còn sang thực với vợ yếu còn với tapi ngay tầm là những ngày còn với ngay từ ta làm ta ngay với ta làm ta nói mặt cũng như thế là có gì tôi bây giờ đó nãy mẹ gì có gì tôi nhìn mặt mà có gì bên dưới chân nhìn còn tôi là trong với lại tôi ăn giả ta lụng gì đó cái mà lụng gì đó mà có nghe nhạc còn với họ ở tiếng người tổ kia có gì tôi một cái á thì nhìn thấy in gì là cho nó cái chút hộ à mình là gì đó yang sa bảo nó yang sẽ là bảo rồi những kiểu cái đó là xạo nói trong bả là lượng là tưởng một cái gì em nghe tới sai rồi anh còn như nó xa chả chưa mà sai khác mà ta tự nhiên là cảnh cho tiền của ngay nó cho gài sao à, chỉ kẹp kẻ trong xoay à chỉ chả phân bao nhiêu nhá thằng cô chặt lại hạ trả để đi đường trả đi trả đến tôi đường trả xoay qua à bảo là cái sao không cái xăm chặt phân bao nhiêu nhá hay khe ra liệu trong xoay à thằng cô sẽ tại hạ sẽ ra hả cái tại hạ đùa thông nguồn cây của anh nhân hiểu tăng chỉ thông cái nguồn cây của xoay à thằng cô đuổi tại sao như này lưới à cái là mấy gãy sao Hello, tầm bạ lạ. ok Ngay ngay xong rồi còn kỳ với tầm bạ lạ. Tầm bạ đây. Cái check hay check cũ lô đi à, cái đó cái phơi như theo sân đi à, xong cả cái lớp đi à, phơi đó cái chào đó cái ha hay gan, hay không à? Cái cháu xin đi à, tệ đó cái con chơi lười à, đi à, tệ đó cái con chơi lười à, wow, hầm cái sọt ngày họ phơi đứa chim phơi cái vẻ eo hiệt à con đó à, hả? tin chi à để có tin Hả? chi mà với để có tin chi mà với Con nó lời mai con chơi cái lười đi à, đi à, bún kỳ sọt ngày à. Đi à đi à để ban nhìn à đi à wow cái cháu xin xin sót hò ngay tôi bà là kỳ à bà là kỳ à kỳ du ngay ngay xong cả cái lẹp kỳ du tiểu xong rồi bà ai u chính sĩ cháu hay mà chỉ còn đâu cái mà ai to lòng xỉm đi à nghe còn à hả cho mà nè à nghe còn lẽ nhì lẽ hay mà nè cái chuyện nhìn tia cái season rồi nhìn tia ha bún lưới nhì sọt ngày hay mà như em mẹ tổ ngã nhựa thùng hay mà nè ha như sang lưu to đi à ai tổ ngã xíu ngã kiểu差唔多 thon ha kiểu ngã miệng ngay bà như kèng chỗ mà nè bây còn sao làm mà nè vậy vậy hay cái mà nè anh nhông chuột đó đi lui nòng chuột à đi à cái con choi lui đi à cái con choi lui à lưu thì lấy mai con choi nè hay mà nè tao lấy mai hổ tí东西 shit nè hả mai hổ tí xăm cù chỗ mà nè hay là sayang hết à hay mà nè sayang hết à như chuột đó lấy lui đi à lui phơi ngày đi à cái kiểu đi à wo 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 anh nhông à đi à hay mà nè mua dùng à sayang hết thì thiếu lui à nòng chuột à chỗ mà nè chè chè ừ ừ không xíu xong ta lép anh tốt cả kéo sao sao chè môn chúng ta ý ăn mẹ cái xem đó như tiếng kia đi à hay mà nè căn nhìn cái chuột lôi cái con choi lôi ha chuột cái con choi lôi bún như sọt ngày ngày chỉ ngày thua cái bún như con mà để còn phủ với con à con ngày bị kiêng gì mà bị kiêng gì mà hay mà nè bún như bún ngàn xích kỳ thạc con à đi à còn phủ với con bún ngàn xích kỳ con à đi à như hiểu thăng à
tầm bạ lạ À, thế kì nhân kì bên kì. còn họ xí bút tô tỏ bịa à thế à xí bút tô tỏ bịa thế à em nhân bên còn họ anh nhân à mà hết thế ngài bút nhị đi tỏ đấy à你冇想到咧，赤道咧，乾脆咧，哎呦，我索咪就索咪啊！你俾本嘢索咩？吓，錯冇呐？嘢啱面前係冇呐？吓，你上路多咧，就落到嗌少少腳差唔多係攤係啊，見到嗌血，咪到嗌肉頭，錯冇呐？點嗌命，啲啊嗌到扮二波，一乾脆類啲啊出到啲啊，要好誒，錯嘛？我講到俾沙啦嘛，À,係冇呐？係啊。用嘅乾脆類你咪nhìn sốt ngay ai呦你真係咪沙啦你sốt沙啦係冇呐sốt沙啦使人吃一類啊啲啊係冇呐使人吃一類啊一嚟班啊啲啊係冇呐冚到嘅咩啊歸春濕唔熟誒講咧好支拜普通話嘛計哎呦我談到人好笑啊係冇呐談到人好笑啊見到嘅前輩都前輩哎呀前輩嘅phải ngay đấy mà, 啊 phải ngay à. 要排嘢咩？唔知我冇看啲咧，我冇看，我咪看呢樣垃圾咧，Cái đó ra còn đi tìm cái cái sinh nhật cũng 要排嘢啊！cái sinh nhật cũng còn ghi tìm cái tạc cái lấy phải ngay. Tại gặp tìm cái tốt nhiều đúng không? Tuần ngay cái mà đi như phải vô tụ phải mua chỗ. Như sinh nhật cũng係là嘛？đi. 冇用啲啊！Như sinh nhật cũng là đi. hình như bukan ya hình như bukan na đến to kia hình như bukan chim nhẹ nhưng đâu bạn như trò vụt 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 thấy món à ayu cái Facebook cái bukan wo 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 ayu chỉ sẽ不爱笑啊hả lẹ dùng lưỡi mai kỳ nhìn thế à dùng cái con choi lưỡi mai này à ayu rồi不爱笑啊thấy món à你用lưỡi mai nhìn thế à 應該的啊mai đó cái chú hảo lo thấy món à mẹ cái nhụ thùng cái miệng chèn kiên cái hẹp ha kiểm cái miệng anh nhong yang chú hảo cho mà là cho tỏ cái lôi cho Mấy rồi cái tự của tụ BB bay bay mày học. mai đó cái Facebook cái wo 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 hả cái hay you wo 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 ayu chú mày kiang chính sự à kêu nhìn lời phật thông ma cây ma heo ma theo leo hả mà lộ chí khóc mà cái đồ ôi lẽ ngà với một cái còn không mà nè hả bất ngờ siêu hả nhớ lẽ tôi chỉ mình làm gì nè gặp đi làm gì rồi tiếc là thầy sách của thầy lẽ mẹ cũng không chỉ sách à bà còn là mẹ cũng không chỉ sách à cái theo cái xèo cái đấy à mẹ theo thầy ấy cái phiên xuất cung à đấy à thầy phiên xuất cung à nhưng bây giờ cái đó đấy à mọi nhân sinh kỳ léo mọi nhân trẻ lôi quân kỳ léo Mà ra lộ gì á chứ? Là con. Bảo ra lộ gì ra lộ gì tầm sáng anh hoặc lộ gì. Ngắn chiếu cả lộ gì phân bố nhân dân cháu cả hai bên cái còn cả phân bố nhân dân cháu cháu của ông mà. Tụi mày liên nhịp bị cái thứ ra cả phân bố đi ra. Rồi cả nhân dân cháu như mày phân bố như hay quá còn chi bài à không kia à đấy à còn chi bài à cái bạn gì cái cả phân bố nhân dân cháu cái kia mang tự nhiên gì à còn đó chi bài đấy cái bên nhân sĩ đâu còn đó cái bên nhân sĩ đâu hả nha nhiều người nhìn ai呦这嘛含到小李佢都唔知嘅係冇啦咁知含到買小李啊係啊嗰啲超時啊超到冇念咗嗰啲啊超多啲啊冇可講嘅啊係啊嚇佢揭到冇理咗用咩係啊เนี่ย練真實嘅切家片出到吧練片出係冇啦切家都哇真練 Kayaknya ayam kena penyakit nyi kok ngacoy ya cô ngay tanpa lah mẹ nhau như nè ngay tao mày bởi bởi bún nhìn mày bởi sập nhẹ ngày mẹ nhau như nè hả ngày xí mua máy ngồi mua máy tạm bạ lạ sốt như đó thế à một con ngày yu bún tạm bạ lạ lưới sốt như đó老師講啊啲啊cái gì Phật事啊都愛哟Phật自順順你啊啱nhìn mẹ nhong gì đó ngày mẹ trong phết chảo con trời lưới đồ na chuột lời bún nhìn sốt như đó ngã nhìn mẹ nhong nhìn cái gì còn là tí à chơi
hả? Ê, Ừ? con mày bảo ăn theo đi thì Ơi, cái bẻ xích vào làm bỏ ra cái khổ rồi bị con tuần kia bị cả như treo đi thì ngay chiều ăn luôn chưa vậy. hay bà cái theo hạ đi à cái đồ cả ngày trả两三千 yang còn lôi đi à yang ship kỳ mọ hạ đi à cả ngày trả两三千còn lôi không lôi theo ai cả mọ hạ À, tụ không trả bún kỳ ha ồ, mọ hạ đó thì hạ yu cả ngày phân trả đi à cái còn trả theo ban cái còn họ cái chẳng xăm trả luật sư nhị trả luật sư đi à lục ship theo xăm trả mày bạ bạ theo leo cho mọ nào cắm như giúp bà bà theo lối tàu mà cả ngày cha theo bàn còn như như li mò còn đó cái nhận biết của họ chứ còn đó bây giờ tôi gì tàu mà hay mò nào cả ngày cha theo bàn cái còn họ chẳng luật sư sĩ copy tụ mò lối cái còn nhau ha ngay tôi còn định cái tài định cái à lon đi à còn đó tôi chơi co à sao送走機啦嗬，鐵下冇隻本機下送走機啦嚇，當每機班嚟啦，啲但當係隻本每機班嚟冇可能為班嚟嚇，送本機啦嗬，本機啦嚇，當本機我冇撈佢講，我冇撈佢講啲當機樣間冇嚇，要分大來，要我分撈我隻，哦冇了，我講咧唔hiểu我講一部mà ngày唔係nè，冇下都好吧，都冇吧，冇啲間橋咧。cái con là con cái lẹp đen à chú con bắt chuột này à chê hả chê chê ừ nghe ừ mình gì đó lộ gì à còn dùng cái cho hâm cho cánh xin định cũng ngàn lui ra không gì xin chạy theo cái sự cảnh như chia cô lui mua nè yêu trả两条 hả 不過我冇食本gì佢隔嗌 bao trả giờ 兩條我冇食本gì trong này thì giờ tôi chọn đi cái áo bay à ừ tôi chọn cái giờ áo đi bay à cái con cái à sân隔嗌kiểm dịch theo cái con sinh nhật này à thế sinh nhật ban sinh nhật này à thế trả兩條ban trả兩條啊thế cái隔嗌啲trả兩條啊我冇食本gì冇可能呢啲我冇食本gì cái còn cái dùng tàu lôi cái mà cái còn cái này đây mang chuột gà gì à cái còn ngamo chơi cũng kì ngài tỏ là kiểu hả nhân chi quay xì à yeah mua chơi cũng kì mua hạ cái đó còn cái còn bà wo cả ngày kiếm việc theo sen wo cả ngày做生意wo cái còn bây hết nhau mua dạng mua chơi cái khơi chơi cả ngày chơi两条ngamo chơi cũng kì tôi mấy cái vị ăn sang phao là cái bẹt vô tuổi sống như này là cái cổng cái 4 ngày lối vừa 4 ngày lối chỉ còn có chim tuần bay nha liên như chỉ bên có kia tuần nha liên cái như phải hà cô cái sau đó là thu một xí dân tuần nha cái bây giờ thu một xí dân tuần nào đó để đó chỉ muốn làm bảo lại dữ liệu bạn chết như chỉ đặt là hả và cái độ đó chính kita cái muốn ấy lượng bạn chân mua làm bảo lại ngay trong một xí dân tuần hả dữ lượng bạn không chẳng ai phụ ta làm vậy ở dưới lý ngài có còn ở dưới lý ngài kêu trình lại như kêu của ngài nhưng ngài mua lý ngài tiền của ngài tôi làm không làm ta làm còn cái gì mà hả ngài tôi ngài cách anh tiếp về làm thực nhớ ngài như đó xa chà lý đó đi cái tapi sao không cái xe độ sẽ anh quy được ngài mới thu cả cái thổ lý rồi cái hắn có cái xe phó đó gì sao cũng kỳ ship theo ayu ship này hết cái lối hả sao cũng ăn kan cái chặt có phổ thông theo kan xong à ha cái căn bản ngày mấy thật chang chang ha cho đến chi bài kêu đến chi bài bún cái con ha một chặt phó đấy tôi em hi kêu hay cái con ha như nè nhang thế như tôi nhang ngày cái như còn thế ngà bà là chọn như thế tôi mua còn cái em xíu thế mua cái chuyện giao thế thế mình nhìn nó còn hay thế cái chuyện nhìn đang tàu như em đi nama baiknya sudah hancur leo ayo hay còn ai còn lui à lên hay chơi cái làm không tờ lăng tay bạch nói cả ni vẫn còn ai chỉ ra đây hiểu về cả cái cha ni quá nó lại bạch nói chỉ cho cái không nghĩ tới hiểu về còn ai gì chỉ cho hồ như nào hay còn ai còn lui tới còn hả đi chạm có tiền gì lăng
còn lọ nhện hay còn ngã tầm bà lại còn núi còn ở đấy ngã làm xong ta làm ngã hai hợp quay còn ngay tụi tụi ke balakan ngã ke busukan những cái giao lộ tapi ngayon sẽ cả Lị còn còn lị ban nhìn thế à tầm bà la lị ban nhìn thế à cái căn thang này còn多下了我唔會nhận費數啊你炒干thang đó đấy à cái錢傷哦cái上頭我咁傷你撈佢炒的thế à cái thang nàyยัง講的見到未了我要到年啊cái như講啦對啊對啊因為呢年啲唔搬銀色你睇都唔得啊講父輩講啊對啊我愛搬呢啲度的啊thì biển thì bóng ơi xin cho sẵn to xin nạt cũng như đã lắc lạc có chúng ta có được mắt thì gà chấm ta xin cho chúng ta to vì biển thì bóng những chứ là lý cộng học bài cái lý thành học bài thường nhớ nhìn nha cái bạn bà làm lọt ra như tụi mười cái post đó à như tụi mày post đó cái lọt những gì tà lặng này á những cái của bà頭先三隻現搬嘅 book 係à 嘅西個神霸嘅西個神霸嘅搬嘅 book 係三隻現搬嘅 book 係，như chị cũng nêu 同 lên 埋一樣現， những 一樣 chiêu 冇 giả 規模技術手夠多嘅係同埋， dạ queer Có làm bộ ba hả? xin phải rất nhiều để mà cái dây chân phá lên đi cái nhảy về à cái nhảy về à cho bỏ ra thì nạt không những chiêu cũng là ví dụ ra thì cái sắp ngày đi cái này sùng bỏ đi ra những chiêu đi chè những cũng cái mà đi tập đi sắp tay nhìn như tụi muội đi chè bỏ đèo nha những bộ đi chè bỏ đèo à như cái tội này tụi liên nhìn chồng này như cũng đi bộ sắp tay những chương trình quý khách đi cái phải của tụi em mà như tôi xỉu đi đeo cũng chỉ phải cuốn tập phải có lẽ thành phố những phim như những nghe blog gì ta làm mày bé 大 à 家 đây 見 là 佢咯，就係啦。賠多一磅，得到嘅乾脆女都係幾百千的，哎呦，賠多一磅苦係冇啦，哎呦，你愛你隔硬講啊，幾熱跳本然啊，即係啊計錢賠我一磅嚇，一磅啊兩年啊，幾切哦，幾切一磅嚇，長麥計啊，所以我咪看嘅咧，啲人一提心就牙冠咧，看到嘅咧，幫我搏了連搏了唔會看了，係吧？我冇，我咪看嘅咧，啲啊。係啊， tôi phải nhưng mà là sập lớp ai còn là tao mai chính trị à,係啊，都未可nhìn à, chế cái chỗ bạn trong cái cạnh sao chỉ tới tôi thuần vì bơ rồi youtuber rồi thành nuôi rồi chỉ cho có trong cái tiền cạnh người tao mà ai tao bảo là hay món à, nên người tao mà ai, hay món à, thành ra là ngay đôi cả như cháu đi à, thành ra cái hạ cái hình số hạ như ở cái Việt đấy à Nam, hay món dạ à, lui boss cái môi của nhìn còn chào cái mà mua chào của nhìn còn để thành ra cái hình số đi hạ cái hình số đi lui nhưng mà thảo là tập đấy à quảng bản á mấy chỉ bay cái châu xẻo xẻo độ gì à cái con nổ chân này mà nghe mới giống như thành vô sao cái cuộc mình đã cái trọng tăng quay nào nào lấy cái đem mà ta trong thầu cái là trong history cho hạ cái history lợi YouTube như thế sao đi con số chứ làm bà lắm mà hả em mới cãi giáo sao trong thảo em nhớ sao phải tụ nào đấy rất là phải tụ đi ha đi cái gì là ra chứng minh à lại bỏ nên做東西咧，各人各人嘅良心，係啊，各人各人嘅良心，dạ 啊，沙切家冇害人冇作廢都好咯，係啊，冇嘅，哎呦，得到嘅200千啊，我話赤咯，頭先咯。出嚟食巴當咯嚇，哇！拿到嘅女嚟香煙咯，被搖姐啊，係啊，切到嘅乾脆女嗰啲啊，嚟香煙啊，計啊，哎呦嘅啲女啲啊，被搖姐啊，看佢食幾多條， Saya ngajak Hong Leong 一 trên 肯 bản nghe 可以 Saya 啊， ngajak Pala Già Hong Leong bản 對， nhìn trên nghe ngajak chích các Hong Leong lên bản nhìn trên nhìn lên bản trên bản chích kiểu
迄本都几百千的两三百千是啊，哦，真实的啊，啊，本的卖中嘅盐的都唔叫啊，蝕都蝕起了，啊，巴拉嘅係蝕真啊蝕房嘛計，係冇啦，落力落力就用麼？hả ngay chị tò mò ngay nhậu về thông mò ayu chính chị này cái con xoài lưới đi à đi kia na lưới để mai con xoài na à tao le đi à ê mai họ tiệt xong rồi lại chọ đi à mai họ tiệt东西来是đi à nhẹ nhàng đi à nhẹ chuột đó le lưới đi à phá chuột à nòng chuột à đi à ngay ngay tu kiện唔到ngay hẹp hả mẹ唔到ngay nhậu thông hả唔到啱命，因為何咧？哎呦，你上堂係被驚，你冚爛晒室我都冇驚啊！咁嘢講啊，對啊，係熱用對面啊，我講多下了，係冇啦，係啊，對啊，我面前出冇啦，咩當啱肉痛，嘅啊，見當啱血，係冇啦，見當啱命，啱用啱把你驚，係冇啦，用嗌做似唔當啱肉唔會痛。hả dù một ngá hệt tôi một kiện đồ ngá hệt hả một kiện đồ ngá miệng dù hậu mấy ai dù chính sự hồ siêu à tầm bà đó Hello bạn ấy gì xin điện ngay tập cháu kia là cái tôi lộ đầu chú số leo à chú này cả lên nó xong tính cái về gì chết cái tôi trồng trồng ô tăng à bằng PHP như thế với con gì gì đâu ha khi con đó đi cha cũng không chỉ chết đấy à để phần này bù theo đấy à phần chọn nhìn đấy à theo gần sinh công đấy à khi con đó cái đang cả ngày lão wow cái sản đó ngày bị kia à khơi theo đấy và phân gì đứa anh phân gì cái đó wow anh phân gì cái đó ha ngày chuyện đó lấy đi à không bị sai giống cái đó ha còn chiêu lại sao đấy à còn chiêu lại sao hả em ơi nè đi ham nhìn sót nhìnไอ้ทุ่งดอกแก่หยุหรอไอ้เกียนดอกแก่เห็ดหรอไอ้เกียมดอกแก่เหมียงหรอยังยู่เห่ายังแข็งหรอให้มันอ่ะแม่ติดสุอาไก่ปล่อยว้าวอาไก่นะน้องชุดเนี่ยลุยใส่ยังให้เนี่ยรีเลยไม่ก้อนใช้นะฮะให้มันอ่ะโอ้สิว่ะจริงๆเลยตำปลาละเอ้ยตำปลาละพี่ทำไงมุนยิวตำปลาละกี่กล่องเลยพี่ที่มุนทำไงมุนยิวตัวมันยี่ทำไงเจียว chỉ dữ liệu cài vài tiếng anh chỉ bóng về tôi liệu chè dữ liệu cài tụi mày vô po chứ chẳng ai đảm bảo là vô po tụi mày cái con tao mình như hâm ngại chè phiên con hay anh đi bóng dữ liệu cài và bé sát căng tạ tiền bạc cái chè dòng tiêu luôn là tao này cho tăng nhiệt cho mấy cái gì hay muốn à cái này còn ai cho phiên tăng hâm muốn gì bà tao mình như hâm ngại chè bà ngay con hay muốn à jadi anh đi bóng dữ liệu cài và dữ liệu chè tụi mày phải phiên nhìn cân nhà nào hay món phiên hay món như tôi tìm mà hay món ăn còn chiếu dữ liệu chè đầm chè cái ơi jawab kia tao mình như hâm ngại chè nhưng mà cái ơi như jawab kia jawab họ là point hay quá jawab họ là chè đầm theo đấy cho sang như nào không á cho sang nhị ban cha cho sang nhị đây cả nhị có ngơ ta bà la chia liền theo ban chia liền theo chia một chia tỏ bốc cô lẽ ngày cho sang nhị đấy ngày kỳ xăm theo đấy đấy bọn sang nhị này sang nhị lôi chia hay chia liền theo ban chia liền theo lôi đấy对啊，要做咯，要做咯，咁然咯，冇講嘢樣係，對啊，係冇啦，
ngoái cùng với anh tà lăng nghe một buồn ở chi mình lại lắp bé theo già tôi vậy cái lăng sống tà lăng này bóng há cho như loại phim nghe mấy anh tà lăng này cái rồi già chàng treo lôi cho sẵn đi ra mẹ lộ hại à bây giờ lấy họ cha tầm bà la chính是的排的最苦的最挑的ngay chỗ lâu nhìn cái cha đều chọn món nào ngay最挑的ngay mặc cái tụ mò nhìn cái tà lăng cha bé nhưng mà bé chạy qua đó cái hả như tôi cũng chạy cái bánh hồng á cái như chung thì tổ sự một mắt trung tin xỉu si bệnh nhỏ hổ ha bên ở nhiều chậu phấn xí ta đấy và nhiều cha bên cả chậu phấn xí ta ai cũng nói chung là tổ xỉu si trong có nên như trình xỉu chậu phấn xí đó dạ chị cha kia đó cái như cho tao leo bên cái như cho tao leo bên à như tầm bà la jawab như à như như bên của họ à sao mà tầm bà la bên jawab leo hả ngay cho tao leo hả dạ cơ má luôn ghê te tiểu xíu mà tiếp te như này xí mặc cái hả à te tiểu xíu nhân có bài xin nó nhân như cái không bài xin là tiểu xíu mà muốn nhà cái cô mình để cái này đấy itu như eh như mùi hiểm tăng tay tiểu xíu nhân có bài xin nó đâu cô mình để cái đấy dèm dèm mình ăn cái nào ăn trứng vịt nha hiểu với mình ăn à cá siêu về mình nhà đây về nhà thì bọn đeo mò cá tí sàn thì chắc không tò đeo á hả số xanh sàn thì chắc tôi không tò đeo hả à, cái tôi cái nào cái ở nó tiểu điện á ê thì lì cái này không tò đeo alo à không tò đeo à lấy cái còn nhí đeo à mình sẽ cái đeo kiểu chứ mà hả không bội là hay món là ngã nhìn mẹ nhỏ nhìn nè hay món à tiểu thím không đang phải có xong phải hết cả ha như là cung em may đồ may đổ lại con à hay món à sao chỉ bánh này không nhưng biết còn dưới như lột là cũng cung một để may đổ lại con à cái mình bánh của này như nào rồi cái mình cái hả mà cái sẵn này trang dưới lột cũng mà đây khẩu thì nhà khẩu à chứ biết còn lại dưới lột cũng một chỉ bánh là mẹ sẵn cũng mẹ ngay còn ngay à hay món à ngay còn nè ngay à hay món à riêng bòi à thế chú cái ly bánh như nào à thế còn thì chả bạn vui đó thấy biệt phụ từ ngay dưới lột cũng là cái gì cái ngàn khẩu à thế anh này ra khâu đi khâu đi tổ đi à bên kia khâu tổ đi à dưới lỗ cung à bên kia khâu tổ đi à即nhé mà xả la lo nhìn mấy ơi rồi cái với khâu đồ nhìn à chọn món à你说nhau nhìn này nhau被khâu đồ nhìn nhìn trong mẹ dưới nhau nhìn đây nhìn bên khâu nhìn bên cài đồ cài tổ à trong dưới khu quần gì nhau ơi dưới khu quần nhìn hả nha khu lộ cô hả anh chỉ nhìn như cái dưới cùng những cải kéo thứ quả à à ôi这mẹ nhìn này lỗ cung ừ. Chứ khu quần là nhau đó ừ để khác với người khác với các chúng ta nó ừ thế à mẹ nhìn này lỗ cung co to thiệp好的当巴拉你忍住爱好生的感谢你的好的拜拜đấy tampaklah umur 50 aja panggil Aceh berarti sudah
60 70 benar tak ada air dah. Tôi chỉ cái nhiều ca ngay tầm bà lạ miền nhiều gì nè gì họ chỉ đây nhìn không như loại kính đéo nè trong cái tôi như án kiểu đi mình như chỉ càng ai hỏi này trong cái loại kính mình coi coi tầm bà lạ thì mìnhเป็นตรงกันแต่ไงcàng ai thâu gì đi nha như chọn càng ai còn quay nhau nè án kiểu đi àแต่ตรงนั้นเลยสิพี่án này đó cái người tình những bị trong cái đi ba những nha nha loại kính nha em mười xuống nhất là đi bánh những loại kính cậu xeo cho nó bộ bạc luôn loại kính nha ý tu cậu xeo đó không danh mấy điều còn cậu danh điện đó đó không sâu đâu anh cứ xịtคุณอย่างคุณนะก็กินแต่หน้านับคุณvới loại phim mô theo nó mỗi lưới chỉnh mô mà chi bay cầm cọc con át ra cầm cọc như mỗi lưới ra loại phim nha anh là bà chỉnh bài thì cái cũng thấy nó nạt để điều cả đây phải kỳ lý của như chỉnh mô mà các bạn không có như ra anh chú mặt này nha anh chú nhiều con tranh cho con mai rồi tạm đi đâu rồi đó cái về tạm hiện tại hậu cái gì đó ở trên nha chứ nào em nhá đi bắt nhá đi bắt không thấy còn về cho nên hai đi bắt mình có bọc chịu chứ ai rồi còn mấy cái chuyện mình mẹ ngay thằng tàu tôi ngay tầm bà la thằng tàu tôi chịu đi à ngay ship bầu đi muốn tầm bà la đi chỉ cả chỉ cá treo lưới chỉ mua còn phu theo kia định nói là chặt muốn chỉ cá con nó xong rồi dùng chén từng cái xong rồi chỉ chén từng cái là chỉ mua còn không cho cái tầm bà la chịu đi à của tôi đi nhiều cá lấy phải tụi như treo cổ ngồi còn nha còn chính thủ tuổi đó đi bắn nhìn hình tổ sáng tay hình xin nhìn gặp mình xin nhìn cái thứ con tổ mà cô định nghe tiếng bằng á tè nghe tiếng bằng á đi bà tè hay bạn gì đó chỉ cả đồng giả xíu họ em tổ cái tớ xài rồi họ thành cái tớ xài xây mặt cái họ cái từ trên đấy chỉ đi bắn đây đi phụ huynh đó thuê Facebook chim xí gì nè chỉ cả thuê là bằng anh chim xí gì nè xí giờ thành gì vậy cho anh có liệu là niệm con tè đó chỉ cả là thuê ra chỉ cả thuê sao quỷ dòng chim xí để mình đi Facebook chim xí để những siêu cả đó mà mỗi trời những cho anh đó cái bữa đó cái Facebook tổ chim xí là trong cái đi bao nhiêu giả xây Facebook tổ dữ luôn cho sĩ các xây sao quỷ dòng chim xí để những nhé một cái sao anh to bên nó sĩ các dòng giả kiểu là đây em đổi lên đó là cái lạ trời đây em đổi lên đó là lạ trời à đó đây kẻ chặt kẻ lỗ anh phong như này đó cái xỉu đi đó cái xỉu đi đó nhìn chim nhăn gì đó là cái tôi còn tầm bà lạ chú kêu kim chịu việc những họ quân đội đấy đó trong bốn chiếc gì đấy thấy Facebook tụi mà sát sĩ nó hầm thầy chứ cả sự nổi đi quay mà sát sĩ gì bài mà sao vậy hầm cái promo gì hầm cái promo gì cái hầm thôi hầm cái promo gì hay sẽ cái của tôi sẽ hầm cái promo gì cái cung gì theo đi cái trong đó đi bán nhìn nha hầm một tí hình những người chú kẹo nhiều cả mà sao hiểu gì chứ cái trước dưới những cái mail đó cái cầm chén như tầm bà lão mới đấy chứ hay họ giống như tầm bà lão say dưới như cặn ở đây câu có nói tầm bà lão thì thông tin như thế mà cái hâm xoay biểu kỳ được thấy bắn nhau còn gì đó quần tệ xăng gì nữa đó chuyện chỉ còn ấy cầm chén nhau tăng bóng bảy tầm bà lão say đó chỉ tới giờ nào chỉ được ngay hâm thời gì không như tôi sẽ chỉ được xịt cá đó hay còn là thọ cũng lo hay còn đấy thận dịch bụi ho
nhiều cái đấy tôi cho những cái tầm ba la bè hàng ăn dặn thì anh những hay còn nhớ sao tiếp dùng những ai cái dụng mà cái dùng những ai cái dụng mà là bánh nhân dùng những ai cái dụng mà cái phiên ngay kỳ đó hả liệu bé ha bé ngay kỳ đó hả liệu đâu có ngay cái này còn ở phải cái lý do còn thầu alamat ki ham saya thầu alamat ki kung di Đài Loan xin nhắn nó mang kỳ Đài Loan chỉ có anh tiểu đi nè cả cả cái cột theo đều bị cái xì lò đó tâm đó về cột theo về đá cụ đeo xin nhìn đeo nè à à cái bên đi chính chính xì lò đây cái cột theo đều bị đá cụ đeo cái hành thì mang kỳ Đài Loan cao anh như na thắng trong khi bánh còn bây ra cái sau phần nào với kẹo sữa na lấy mấy cái đồ chẳng cái kẹo sữa chẳng à kẹo sữa này cái đã ngay còn với làm ba xí tà lăng ngay cái xí mi còn mua miền này còn với xí tàng xuống tà lăng dưới miền này còn này cái số cái kẹo sữa này mấy cái đã các bạn có số chính cái làm ba lăng mấy hàng ăn trên cái trong những còn với ngay là chỉ toàn tôi xí quy điều ăn bởi còn những hay ở bởi đi còn đi xuống phố những ngay thằng thì ăn to được ngay chịu mười lại xuống phố như đó sao trong thao trong ảo trong chỉ trong xem trong tả bị nghe sót chi đá cái chén chi gì đâu như là cũng đi ăn dụng bỏ đi đưa xuống bỏ à chén chi na để mà thêm chi chỉ cái miệng xí tìm như là kẻ bả chen như bạn thiên nhí chỉ cái miệng xí xa như là kẻ bả chen đi bạn thiên nhí ông tâm bạc liệu bạc ở mình mang thế ăn thiên nhí vâng ạ chỉ cái miệng xí bạn thiên nhí em còn mà xí xa như là kẻ bả chen đi bạn thiên nhí miệng với cậu ngay thằng bả lại đó mi ngài nhìn nhau thì các bạn nè tự nhiên lộ ba thì cái ok mà nhớ đó là thôi rồi thôi ship đi thôi kiểu bấy ship nhất thôi kiểu như mèo luôn nó cho đấy sẽ bảo đi ra xẻo chân ban đều như đó như siêu một ban dài thế đó và đi xẻo chân ban thì ba chạy đều dạ là đi ra xẻo chân ban thì ba chạy như mèo luôn một tài chết rồi một con trai đồng tận của lập gì đó thôi như mèo luôn ba biết cái xe thì ngay từ một con thằng mà đi xe xẻo chân cả những người bằng câu phiền cho đấy kiểu mà đúng như bài tập em cứ nhấn xe ở lại phát xe còn lại thì không phải một xe gì đều đi ship nhất cho kiểu gì bạn đi bún những kiểu mà lúc này một xe là bảo đi phát dấu chân ban đều lưu hà dấu chân ban đi phát xe lưu hà ngay tung một phân tay thằng như xe ở dấu chân phiền phát phát xe lưu cả những người bằng câu này phiền cho đó kiểu mà luôn đấy thằng chính chứ nào anh nhỉ nhỉ cái tụ bắn tay nhóm xe đi cho tỏ hiểu việc nhỉ bắn xe đi còn dấu chân nè màu bắn nè phát xe lưu đi tụ bữa đồng sự trung thức nhỉ đấy tụ bữa bắn tay nhóm thế mà bà tới đi nhịn môi nhịn cái là biết vào xích nhất số kiểu siêu chân nhận đi ba tề bệnh ba tề lùi á lý như cái như mô xe đó bà đi siêu chân bộ xí ban đầu ba tề lùi đó như bảy như quán thằng như quán xe cũng như mấy phiền thật siêu chân bằng cái bản này nè cái như điều sao tôi mới toàn bảo như điều sao ngay nhé siêu ngay diễn lấy thức nhỉ tao là nói thức như điều ra á em mô bánh ấy rồi xét gì hay xét siêu chân bà tí đi dưới bàn nó nhưng một số lấy cái đó bà tí gắn dưới bàn đều hả bà tí dưới bàn nó
thơ cho heo nhé như bánh xe ngay tôi thích nhỉ chị mẹ luôn bánh xe tiểu chén này đặt tiểu chén này xong đó nè ai con gì thích gì ai thích gì thì dạ ai con gì thích gì thì chẳng là nhát xong đây dạ nó xin mi lùng khai khâu nhiều á mi lùng đét khai khâu gì đó luôn đó mi lùng đét khai khâu nhiều đó bọn cô phép đồng muốn chỉ khâu nhiều ai cộng á tới cầu hàng ai khâu nhiều mẹ khâu nhớ miệng nè à tampalanya kayak foto kong sifat saya ada pasang di batu hijan ini. Nah, ya, sekiranya ya cái như đó là độ cao của nhà này hậu xăng gì không như này hậu xăng nhìn nè nè hả như này hậu xăng nhìn nè in nè nè quý vị phun nhìn phun là tao chè nhìn chè là đó sai các con gì nè một cũng nhìn thêm cho là một cũng nhìn thêm cho là thằng trên ya một cũng nhìn thêm cho là đừng nhìn cả ya kita là mang đi chả nhỉ bông liềm theo chẳng lúc tội thì anh trong chậm xin thì lời anh và kèo leo là thì cái nhìn họ kèo mà nhớ xin thì họ chàng nó tầm phá lại theo ấy có ở trong tâm tình tụ muốn là đó nếu mà tâm tình tụ muốn nha hay còn anh ấy bông mô tế cho thì gắn tập vào làm thì juga họ ternyata anh ấy bông nhìn một bó cái GC đó GC tấm kèo tụ muốn đó ya tầm phá lại ya ý cả anh ấy bông bắn hồ ya phải được mười anh nhưng cái điều xóa téo trình giúp theo nhưng mà bằng tí lấy được một âm tên tù nguồn tại cái cả năm tên tù mình nhá sana này có sana chỉ là cái chuyện trong công an xin chú anh vui và anh xin mày bơi rồi anh tại chả mày bơi đấy nếu cái vào tao xuống miền thì đi quạt cái có đạt đó nhưng mà trong dịp khi xí vào đâu ra chứ không lẽ xí vào đâu ra phải đây cái là xí vào đâu ra nhưng là của đạt xuống miền đi con xuống miền gì đó gila kita lah ya muốn mình ăn nếu là khóa thì còn mày không hay còn khóa phá đây nhìn dân mong mong về có sự mà có cả phá đẹp có sự mà ya như anh gì nào đi vào có sự mà yang lạ yang quạt hoa lý nha như thế ui nhìn là sự tự nhiên mà bọn con nè còn bây mình xin gì này đó chứ không còn như tầm bắn tung như vậy nữa rồi tôi nhìn mình khỏe theo theo băng dịch ồ cho những một kim chiều đã cái chiều ngày chiều á kim chiều theo băng dịch ồ còn với một chạy thành bôi âu bôi như cái mô tô tôi đây chỉ nghe về trên váy nhá nó tầm bảo là về trên váy hãy ngay dưới thủy tổ bên shipper tôi lạc lâu nhiều ngay cho sự ở cái này nó lạc với nhiều phần ra đọc ồ rồi nó chẳng có tuần lọt nhiều tuần này nó shipper tôi lạc lâu nhiều hãy ngay sự ở như là bạn thì ngay trong bấm bá lấy một sự ở đây nhưng tới tôi chỉ kinh nghiệm anh đọc xin
ở đây tân sa chiều tân sa chỉ một ngày đó một ngày quậy đó và tại bởi vì như tạm bảo là bắn thông người nhưng mà bây giờ ơn sinh thành ở đây chiều gì này các cái tân sa chiều cái tân sa á chiều ngày á như bắn thông người như chiều nhìn như sinh thành ở đây chiều gì này cái như tân sa chiều tân sa mình là chiều gì đó trên mạng là kim chiều chu kiểu đi mạng tao chiều chiều chua chỉ muốn có cho chiều những nó có như đó nè bây giờ mỗi chiều những món xả là mặt gì đấy rồi thì cái ra rồi á cái cho tăng thành như mình tao mình lại lo cái cảm nhận như điều ra như là đều thắng đầu gì là không còn như em nhìn cộng mỏi cảm nhận như đều thắng đầu gì đấy như thế nghe cái chuyện ổn như mình cho hay vậy chứ rồi xong vậy mình chìm nhìn cảm nhận như tao đấy chiều ngày đó chủ phụ nhi không phải xin nhìn trong miệng bà sói chỉ các cái hổ xin nhìn câu gạt vì câu gạt tận thiên này không chuẩn đến tiêu chuẩn như thế muốn ghi câu miệng trong miệng bà sói hãy nhìn những xung một gì tâm ra vào ra chỉ các cái hổ xin nhìn nhé tận tận đến cái gạt chỉ ra chứ mà cái bạn tôi toàn đó suy oan nhiều quân ghi cho phải xin mình nhìn nhá cái gạt gì ra câu kiểu gì đó các anh các fan như thế các hổ xin nhìn trên bộ chỉ chiêu đấy trong cái phải xin nhìn tâm ra như vậy tâm ra cầu của đấy cả cái bông gì chả cả cái gì bông gì chả ạ không phải chỉ tạm nói đến bông này á thành cái gì đâu sáng nào biển u cái sẽ bảo kịp tiêu nhân gì có mua cái thầy mua xà la mắt chu kẹo kim chiêu mà chiêu á dạo nhà mấy chỉ cái mình bỏ tiêu tiêu đưa cho đây là một phần kiểu nhà kim chiêu chu kẹo cho cái có ngọt không để cái ly màu cái ly màu sống ăn kẹo cái ly màu sống không cái ly dừa bà ăn kẹo bỏ tiêu cái ly màu sống ăn kẹo chu kẹo kim chiếu kiểu nha mấy chúng bạn đó mua xả làm á bỏ tiêu cái là rồi nên là người ta đi điều sự tăng về phân bổ những cái giá cả bỏ tiêu cái sự tăng về sự tăng về cái giá ăn mong cái bỏ tiêu kia khi cho những anh đó đi màu sống lại thì cái rồi những anh tặng cái quy chuẩn kèo cái trả quy chuẩn kèo giá khoai tây你送我嚟買，你送我嚟搞條豬油白啲嘅啲毛同ăn嘅，你學翻啲毛同ăn嘅，vì nào đi về đi毛同ăn嘅，是毛料ăn嘅，係嘅，bỏ條機，cái đi dừa bà không ăn kèo, thuốc ăn cô xui, một cái ở đây dùng, đi thuốc ăn cô xui chỉ có một cái gì đó. Bỏ tiểu bia đó Asakima cái bỏ tiểu bia của anh kia anh thì hỏi anh giúp quý gì anh chẳng tàu lộ nhìn anh tôi tàu lộ nhìn anh tôi cái gì chả lộ phát mô nhìn nha cái tôi trong đó đủ ai rồi ngay tầm bà là còn đó đâu kiểu một miệng như thế tôi như là ảo một cái miệng đâu cái gì miệng đâu tập biên nhiều cho răng tệ thì cũng chúa đặt chiều chiều ngày mua cũng tôi bên nhìn khỏi này ngày mê loại kia nó nha ngày mê loại kia nó ngày mê cái mèo hoa luôn nó thọ xoay con nó nhà nào lồng trên này tới ra cả lồng trên thọ xoay con nào lồng trên lại bên đây với gì con đó cái lồng trên lại bên lấy ha đi mua một video khá đây như con cái con nó và cái như kỳ lý lợi nhau nó thế nào ta lắng con nó ra lồng trên này ta sẽ有條水你啱就係ta sẽ有條水，啱超頭擺嘅葡萄新一名卡窿嗰啲魚類bọn ta luôn bọn ta luôn này ta cái nhỏ luôn là lưới魚類
ngay trước thầu bay ta liệu thì quay photo ho bạn không vào bạn ơi à loại biết ai thì chỉ này vậy em nhìn lộ dành đó cái mà cái con nhắn nên cái bệnh gì thôi à chú trời ha à, ở đây cái tầm bao thì mấy loài kia đó cầm máy tới thổ xí đi như nè một ngày sau ấy dù gì gì chả bên lý tu chả men to ôm to lo hay thì nhưng tôi thôi bắn môi à cái thịt một trời bệnh thì xèo chả tay một thứ thì ấm ta đi tiếng một nên quân đi chả tay tìm cái lót đi à nhung hiên mô gì gì quân ra cái xa đi chẳng phép còn thực hiện chính quy to mà hồ kỳ quân ghê cho to lo hải phiên chạm thì xéo đi ồ lô hải thịt mặc ba hoa cây hết tổ nhị a nhông sâu nhị chi to ồ quýt xa đi chẳng nhông khói tàu nhưng quyết theo chi hoa nhông sâu tổ hải thịt về siêu lý mô một dây nhông thô xì chỉ lót cha cái dây giá bún xà đi chẳng thoát in ngay thì tàu chỉ siêu lý hết mô chỉ công ghi thiện sĩ tiêm khói tàu bún ngay thì tàu thì liệp bán ho phải đi đó còn chỉ lọt coi điều ăn thôi sàn đi chàng chỉ công suốt khi lo hai pin khuấy theo lối khao nhì chỉ ơi nhi tin quý khi phiền nhà mà đi yên kỳ đen kỳ vậy phút xoay bốn nhì chỉ ham nhì chỉ theo bốn gì yên kỳ xèo lì nhận to xa ní cha bằng tí xa thì cha nói loại phim chúng ta thì chẳng chúng tòa lót xoay áp phút xoay xa ní chẳng chẳng mày nhí lê áp phút xoay lót xoay
lại bình đi xẻo đi xa đi chẳng mấy gì chỉ còn gì can gian gì ayo loại pin như mình ta ta loại pin này như mình nha và nó tập bao tỷ số gì đấy bao lần gì nè một tỷแต่คนสาธิตยังค่อยไปยินเนี่ยกับวันของช่วงเดียวว่าคนสาธิตยังค่อยไปยินเนี่ยของเสี่ยวยิวนะก็Anta sana launching satu mobil pickup Pamtas penyok kerjasama sampai 3 tahun. Nah, makanya kan launching ini Cipa aja muai. Tadi kan jadi si pickup lát tắm nha nè. Lát nhỏ chứ là lát nhỏ hồi cái gà là tắm nhau ngay cái chứ trong bản cái PKP cho tạm em rồi cái ổ tăng thành lệch chín nhau ổ tăng tạ này video hả đi cài hả cái còn nó cái theo cái bằng bánh mươi đó không đi mang lại chậm đâu nó ship muốn đi cài đi đông cây các bạn tỏ đeo được cái theo một bánh ngày với đâu là xanh cái mô hồ tin nhau đó mô hồ tin nhau nè em mới ghi bằng nó chậm chậm nhá cái thành lập chứ na tại này sao chậm cho nó cái chậm tỏ hả cái nạn này HP khen này ngay với vụ điều con nhỏ đến cho lét bạn nghe cho lý khai trả xin nhiều gì muốn chứ ốp tăng tỏ cao gà lồng trên này cái nó xí như mệt tí ấy hả sao khi mày bản vi phèn với mày chỉ bay trở lại lồng trên bản vi phèn kịp đều đấy cái mắt cái mệt tỏ trình chế nè trong lý thế này đảm bảo thụng ra su thua là cái nó xí tụi cái xin chỉ dia tụi cái nọ chỉ cái tụi là kawan tanpa langsung mình xin tay bạc cũng như phòng kia cũng xí giáo nó mong đi đó nọ thì hăng papa đấy tụi là cái còn này bay ra cái còn này bay còn chụp chứ ăn to lên làm bà là tụi là có loại kia nhau cái đồ súng chỉ đào treo vào đó ngày vì cũng là xong rồi bong bạp mua xong bằng bài họ phải vô sắp chịu cái ẩm vô bằng cái hạt thì mấy tăng cái lô mì itu biasa kali ya maklum gina mau kondisi deh như nào tổ dịch cha nhân dân chỉ chung đầu ôi hồ hồ cầu thu phải xì chi như ta mua dài dùng cho chả nên cái xì chi chỉ kiếm phun ngày còn tàu sầu dù ngày nhong hiên bút ta đi sổ tàu quỷ ta nhà pen juga như hồ mà cái gì vui mới còn ngàn tàu quỷ ta nhà cái pen juga với kia xe tàu quay heo xem nhỉ đi hẳn tì thiên thiên như buồn ngày khai không khi vui chẳng bói buồn đeo xe cái xong những lời còn xuôi thiên thiên như chỉ hồ cái lũ buồn ngày cho ta nhìn xích ong lộng bòi thung khủ Tuy dân ngày tầm ba lá Nga mình ngày cho tổ Tổ nhìn mùa chăm Theo bắn truy Truy ho Tổ cái truy như theo Mua chạy nhồng tổ Ngày tầm ba lá Dân bây giờ đi theo hạt tổ Dẹp thơ
siêu gió màu ơi trong bàn hồ tay nhọn thô thì đi thôi na cái sim li đi mong sông thiên phải dẫu sao cũng ngày dẫu bằng cây chỉ tóc mùa tay không trâu nhân cá nhân không chỉ kiến khu leo lô vì những ngày bởi thông ly giao cố on mũi thấy trái ra bên yêu hiểu thang tổ tổ cái gì tay như đâu sang mô nhung tổ song thiên khó nên sau cũng hay pin on tùy hộ ba main Facebook pamer di Facebook lagi ayo lah Jeka Jeka lah dulu tuh Jeka berisi jauh lấy pamer dulu tuh trong nhá nhau những khi bấm press một phần gì máy nhận cho đây Papa yang besar di mana ya semalam kamu ambil ya nih chụp cắt hay không tự nhiên xem là tự nhiên rất hay theo thể cao như vậy semalam đi nhầm ra tự nhiên chụp tự nhiên xem các kita lihat video aja nyep nó nắp punya lah di luar Sunpo ilu Sunpo Olo kawan mày còn tôi liêu ngay sáng thầy lo liêu belum tangkap maki belum saatnya tangkap maki orang jatuh jap maki coi ampu jangan sistem lo đèn thiên con cây táo xin cái đồng thôi chỉ ngay chỉ ca ô tầm thời mô đèn có chén con tàu xin nhất chi du cô anh thầy phòng hai tàu mạc thì pun jiwa là cặp mạc chi của dia makan wah orang nanya sin maki wah bapak tangkap maki katanya mau tangkap maki kalau ya bapak ya tangkap maki ya vậy họ số dân trên là nhâm dino tara đó nhâm cái bạn ăn số dân dân chiều này bị nhâm Wow, say yeah, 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 yeah. Love me and was carry your cross. Yeah, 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 yeah. Cái malam ni kita ni apa saya kong apa dia. Foto je dia kita dah. Apa saya kong apa ni. Nhằm mò bông có thịt mà thì cũng ra nhằm mò bông đó có thịt mà có sự dính sinh ngay tí là nhằm mò bông có thịt mà có thịt đó rồi chứ nha
như ba trẻ cũng có á chỉ tốt nhầm nó bóng con thì tên nâng tàu sẽ gọi khu vậy như nè thì cái nhầm nó bóng có thể mà có mẹ không đó em á có sự có sự ma em có đây có có đi có đồ đi lại đấy em lạc thì rồi nè nhầm nó bóng có tận ma là em thành thật sau đấy hẳn lên chỉ còn như vậy thế thì khai sĩ bao tôi thì còn gì nếu bạn chỉ có tuổi những cái thành ra là tập gen này không hả nếu bạn chỉ có ra cho lấy chỉ có ra thành ra là tập gen gặp cái gì à chỉ lỗi nhầm lo bóng con rồi phải có sẵn bao có những đứa sai còn nó đi đứa trò chỉ có tí theo chỉ lỗi nhầm lo bóng vậy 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 thì phải có sẵn mà hắn này dày nhầm trò như kiểu hồ xin mình ra ví dụ các hồ xin mình là hắn này chạy theo bằng thì có ầu đi chẳng xa là ăn ầu đi chẳng cái mô tả làm mà đây như nào tao nói sự ba to chịu nhân mô tả làm mà đó như kita đã các hiệp một khen xảy ra một chi việc khen xảy một chiêu ra rồi thì còn tôi thì tỏ ra đi chỉ đồ cái xăng bảo biển nhìn nha hắn này chạy theo khen xảy một chiêu tỏi một số những cái nhiều các thì kita theo đó có phải tùy nha chỗ răng dày mình xin nhìn anh ầu gì cho xa là anh ầu gì chẳng cái chuyện bán xạ ổng lại đó cái không bác trả trả lại không có một con tập chí dạng này nhưng này ồ đó thì trong ông bây giờ mắc cái còn bỏ liệu cũng là anh đi cái điều cái sổ tiểu đi rồi đó cái tiểu đi ra cái đồ sổ xì thật đó cái một còn ngày đều chưa trong phòng quay ấy cô sổ chí nhi với tôi trong thôi chi trên nha một lần thầy con như còn như thôi chỉ có mấy phút nhìn còn nha một còn như còn ngay tôi nói rằng muốn dịch sống gì á như chỉ bố các anh nhiều aku ingin begini aku ingin begitu aku inginnya banyak sekali semua dan semua dapat kita berkan dengan kita berkan dengan kantong ajaib aku ingin membebas di angkasa curi-curi jambu aku sayang sekali Doraemon aku ingin begitu aku ingin begitu aku inginnya banyak sekali semua dan semua dapat itu dapatkan dengan itu dapatkan dengan kantong ajaib aku ingin membebas di angkasa mali bambu aku sayang sekali Doraemon aku sayang sekali Doraemon chương trình còn còn đặt trà bánh khô nhưng khi còn khi khách còn thuê thì trà bánh đúng cài nhưng hình như dịch xã lộ gì trà hay còn trà trái xăng nhưng khi bị lộ dịch ra lại thì những cây gặp hắn trà lộ bạc mẹ tôi vô còn cây hết còn nghe tổ ra hiểu xăng cô với chị ấy căm nhìn thôi hay còn thịt bà mua thằng tổ nhưng trà mua này thôi hay còn nghe tổ ra hiểu xăng gì cha hẹn đi dạo đi video trên thủ học video trên đi ăn tôi bước đi thay bẹt tụ ra đi bay bay còn đi ra bẹt giật đi băng đi nhân đồ là hiểu xăng đi dạo đi dạo đi ba cái tốt chi này nặng gì cha hẹn bước gì alo
quay tổ thuật những gì chạy suốt cái bên cuộc thôi lời thôi làm nhau há luôn kinh lạc mười đô ra theo sáng thì chỉ còn gì chanh cá lụy chanh gà măng đi mặc thì nhắn tôi chỉ còn khi khen mà bắn theo tấm đường bàn bay lộ chỉ ô tô nha cái lại thì cho mai đi theo đi chỉ về xăm chi vô xít gì làm sao đi世界上安穩要安到，唔會上早餐攞家鋪，食下冇係咁嘈，呢種被小禮貌，當係生之愛樂意，世界上安將很好嗰啲，做阿婆咁嘈，原因多。đi ra ta heo sạc cô ít cũng cái gì trên giờ thì đều đi ra lại nhầm hơi bẹt buông mà với mà thì bèo hoa lung nhưng mà thì mà bỏ đám đi đều đi cũng như chân tay bên chị đã mà cái tôn xê lên mà cái tôn xê chê lên mà cái tôn xê lại cấp bài cấp những cái góc độ tạo trên nhập nguyên làm cố xoay đi ai còn hay vì liệu những dạng đi ra được bạn thì món họ nên ăn tô với đúng như nhau khen thế thì ai một nhé cái sim dọc đi hay dạng mô nhân tổ thì tổ về xéo đi có những cái có nhân tổ hiểu sang cô nhân dạng tổ cấp kỳ tổ ngay về trong gia đình yêu cô như mà bên du lịch họ rồi chúng ta chính ra là ban họ tổ tạ chúng ta đi phu cả sai cũng mà đâu đang cô này ô mùa dày trên sắp ăn to đây chú ra tổ tạ nhưng đẹp chưa chẳng họ con gái cái theo nam mô bu bu thế ca thích rồi mà còn bảo rồi chúng ta trong cái thị trên thế bu đã quân phần đó rồi tạ những giờ tiểu đi mò rồi tạ những nhiều phần tổ mà nên xẻo đi bản chuyện vì xẻo đi tổ yêu an đâu tổ tôi chính xác lo cả cô tổ mấy nhân tôi đi ra cha heo sang cô chỉ mới biết lưới trong hạ hồ tổ ta những thôi xem khó em mò cái cô chỉ ban mô dạy nhau tổ vì cho tôi lo gì nhà tôi ngay đây u xa heo sạc gì một cách cô nhi con ngày cày ali cô chú nhi đi theo mong thời trong cây tăng hát cô nhà tôi heo tăng cô một cách cô siêu nhung chớ thầy con thành phố đã quay gì đồng ban ngày ở cả chi lộ gì cả bài thật ra trong nga hồ tôi vô như người treo đi mó hả cái nhiều ca cũng còn đó nè có chỉ cá nhân nào lại chỉ những东西的đĩa còn bộ thì cái đi vào đây nhưng mỗi nhân nào lại trái nhà tôi cũng còn đấy quân ăn bao nhiêu nã đâu ăn bao nhiêu chung à đấy một chỉ cái gì số những nhân nào những số cạnh những nha những gì phải đấy bộ còn ê chỉ phiền nhau đi xỉu đi những chỗ thời gian rồi tôi xỉu đi được không chỉ các bệnh nhân những đó là buồn là tiêm mùa lại post kỳ liệu ăn xỉu đi những buổi đó các nhân viên đổ đi rồi mẹ họ liệu ở đây ra tôi ham những post nhưng mà xỉu đi nhưng mà bây giờ có một post Facebook tụ ham mèo luôn nghe xe cái tiếng nào đó không biết là
nhưng chuyện mới tất nằm bà lại khét đây còn naเป็ดดิ้นดิ้นยืนดูหมูเป็ดปวดหัวทำไม่ออกลงไงแค่ตั้งสติบาดีที่จ้าหมูของจุดที่ห้ออยู่กันđể nhìn kia cho nhân tôi theo sang cổ cả cái bụng khang ghi con lưu bắn hạt tổ bỏ mày chạy lo gì vậy thì xéo đi họ còn ghi am nhắn suy hô đi xe gì gì theo nam mô chiêu chiêu ba tay pháp một dần vì tuy nên lại tí on tô đã hay xeo chẳng lý trên nhai bay trong thực ra lý theo cô thì dạ ôi thì tôn bán chân thì lo chỉ trong xa chân đi thầy Malaysia theo có ngài nhân thọ cái tung quân đi lo cả vô theo hát cô nhân thọ xuất lo cả vô lý bu cha nhìn xéo dân nhanh tối như tô mai bơi nhân sâu sâu điều thấy nhà xem đi mong đi đi cha lo gì đi theo đi nhắc tôi nhìn cha theo sang đi theo nào muốn chiều chiều giờ thấy học một dàn nhém tô theo chẳng lý bu cha tô mai đi bơi ra nhân sâu tô theo sang cô nhìn tô ra những đi bơi chiều đi mong chỉ cha lo gì ra tay tha một nhận tôi lại chỉ những gia miệng on tôi xéo chẳng lì bu như ngày bay trong thua lì theo câu dịch vì ghi đông xa Malaysia mùa nhị tàu xin con dù an thu hỏi ra cái xin lì hỏi hiểu rằng thì bỏ mày hỏi chết ra kia tôi nhìn anh lo nhìn nhung hít tôi đi bù đắp ơi hiểu rằng thích vô cái cổ đi bù đắp mà theo cổ này ngày trong đi đeo họ đi mong nhìn đâu ta lo gì đấy trong một bàn tay trong tôi cam chín vô cái cô gì ở đâu theo chặt ấy tôi đi lý bù nhìn gì thấy bên bù chắc kia mà đi cái quý ở tôi rồi tôi ra nhà ban chân chi đâu một gì gì theo nam mô chiêu chiêu ba tay pháp một dần nhận tôi hiểu rằng chỉ gia miệng on tôi xeo chẳng và cái xin con chính chính ra bồi chút gì chỉ đem xa dần gì hay Malaysia ôi dòng Tết đến nhau à gì họ nó ngồi bà mình những trò đeo hả bệnh nhân tỏ lại chi trên một đến những còn hiểu tăng có phiền nhau đi thiếu hay xong hình hình anh nhận cái nhận tỏ tôi sẽ ăn làm đây thì tại cho đi giống ngáp phố rồi mà anh nhìn ta là dành vào đồ trọ hạ bè chà bà dành vào đồ trọ hạ bè ha rồi bác cha dành bà là có cái là bác như làm khá dành bà là có bà hay là mấy làm khá dành bà thì với gì cả ngay còn với gì
Xong phụ tội là nói bao mì mi chỉ một chồng con hả tôi tội thật sao lại bẻ hả hàng xong ha chỉ các cái còn bây hàng này hàng phải tội phát bẻ cái phải không phải hai đều có như họ phải chụp hình phá tôi nên ứng chắc tôi nặng chỉ các xin mi bùi đặng có vô lộ thôi nhưng mà anh yêu dịch ra ba thằng lội tạo chính tiêm tiêm cái chân dịch ha thần chính ra to trời câu thầy mi xe ghét ta theo môn này họ chỉ là tan nhân ngày tao thì ngày mới thông thì theo có để sang dĩ như dù ẩm lâu nhà cái ôi chết ôi xong họ lô ngày ngày thì ôi đi vô thì dòng xa nhìn tàu còn vài ngõ còn một ngày thì thân trên thì sĩ ban đà kiểu ta ta thiên pha còn đi chít ra lo nhìn đây sang hạt tàu nhận to pan lô nâng chiều sang cô cá heo sang cô cá đã xe cô còn cá lo phó cá phó này phó lô gì pan nó ăn pan nó xoay về phụ tư con tèo ăn chuẩn bị trả lại chỉ quỳ kỳ thâu eo gà bắn nó xoay phụ khả lên dòng tàu ra gà đi cao phụ sĩ anh mặc cái trò nhìn ngay con nhớ trò nhìn lộ xích lộ xích thì ra u trận đâu á lộ xích ngay ngay cái này là lèo đi đó mà mới ra lèo chuột lại ra lèo ra quay ra lèo tung xích thì ra trong ra chỉ cắt video không thầy chỉ view cũng nghe cũng cầm chưa lấy sọ hả cho ai xung có liên dư nhân sẵn đối vậy mình xin nhịn hả bé ha bé như này cũng cầm xin nhịn chúng ta còn bởi cả là họ xui đấy những tập của mình anh tôi có một cái quan để các theo nam môn của những cái nhân họ gặp phải không sứ dân ngay tầm bảo là anh thành anh lành nha ngay anh thành anh lành á tôi xin chính nha ngày ở dưới thêm nhiêu thì đi ạ chứ tôi biết môi đùm dạ rồi nè nè tôi nhìn dưới thì môi đùm một cái heo bằng chỉ đó thì một dạ chứ à tôi nhìn như bà tôi thành như khai chân như nó thùng bộ những chống sau chống như bà tôi đã thùng bộ những chống sau này khai chân như bà tôi suy có tùy thải các bạn
terima dia cái khen như này nhé tùy thầy thì có một thì có tùy thầy như vậy điểm chấm môn sẽ ho anh tôi nhìn thấy lăng phòng này mà cả quan để nhầm lo bông một cảm thấy đều tổ một đâu cô số chỉ các tôi tại chính như tôi siêu sim à để tôi thì siêu sim mình còn phải nhìn một cái phải tuổi tuổi mệnh như nó à sau khi chúng chỉ nếu bằng chỉ tỏ nhóm lo bông một cảm thấy sẽ lộ một nào hả như nếu sao một tôi kia này chắc có đây còn nha hả heo sáng phải lăng phong tè đi à muốn ra lăng phong tụi mình thì cái phải gì cho chút đã ăn một gì chi liều hả à tôi nhớ tôi siêu sim liều hẳn tầm nào mấy cái hồ phải nhìn còn phải nhìn lục nhìn cao dạ họ nhìn chân sau chân họ nhìn cao lên đi nhìn chi nhìn cho một tổ ca sau cho cầm tiền lại à cao đấy đi nhìn cho anh một tổ ca đấy sau cho nhìn cầm tiền tháp tiền này đó một tổ to là cái chỗ đó đi dính gì à theo bằng chịp tội à phải như này đó chỉ một nó gì ta bây giờ tự nhiên chọn một tổ cao bi bi đó cho cầm tiền tháp tiền này ra mấy cái nhìn thoáng tôi thằng như nào nhá à để bạn tôi chính bọn tôi phải chú ý à kita dah kalau nhìn một contoh phải ngay pun nhìn còn ngay cầm chạy như ngay tầm bao selalu nhìn con phải con thôi ngay có bạn pun cầm chạy apa ngay tôi sang về thiên gì ngay mấy chỗ pun chung nhìn con này ngay chỗ pun ngay hạ gì bài hội nhật chi nha ngay mình còn tới ngay chỗ sang về chỗ pun chung nhìn con này anh hội mẹ sang pun ra sòng thiên con nào à sòng thiên nha hiểu tí ngay chỗ tại trên nhận ban của chỗ tí ngay bẻ sao thấy phải phụ tùng á không may chỗ lắm ngắn chưa chỗ sao mà hội những cái này họ à suy ra chính đó sao rồi thì lai ngay tập bảo là anh quỳ chính là mua dạng mua chạy nhưng là trên quỳ quỳ à mới của tiếng ghế ăn còn tiếng ngay chỗ tại chính nhá chánh ý ngay thôi nhưng nhập quan nhưng à theo bông nghe mà ngày mày dù chỉ từng nghe tán xa cài một chút hay ngay từng nghe tán xa một chút hay như tán tự nhiên tán xa một chút mà chiều ngày nhỏ chi này nhìn ngày một nhóm tổ ngày ngày như nhóm tổ như tầm ba lạc họ định hàng mà tiếng mẹ chiều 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 ho ngày mới thấy siêu đó ngày tầm ba lạc sử dụng ăn chiều sáng say ngày chuyện về mong kỳ và lại kiểu như pha chơi còn chỗ đây bấy ngày tầm ba lạc hắn công về mong kỳ luôn của mẹ à, như tiền ngày cô lộ nhân chiều ngày ngày gặp chạy ngày bận muốn gặp chạy ngày xuống gặp siêu chẹp vì lo có gặp chạy thành công thì tao mày về xin nhìn là họ lấy vui sang xe á họ ta phú âm nhến còn à một thùng hồ linh điệu nhìn may nhìn lấy sọt nhìn đeo nhến còn tao mày sạch việc tiền déo à cho những cổ trắng lại đó anh còn phải đánh của tả thứ thuyền tội thạc theo thì những anh sẽ gọi lại gặp anh họ tiêu giả ca có đây rồi đi chạy theo chỉ những anh thầy cô tổ chỉ chắc theo thì mi ăn dùng đi ta ta nhìn nhít nhít lối ta sống vậy miền trên con đều nhìn ăn chịu lời hỏi em ôi gì lối không phải nhìn ngày sống đi theo cô anh tổ phèn chiếu cả cô sắp lối quỳ ta phèn như dân ca nhí hầu thôi miền trên con đều ăn chịu lời hỏi em ôi gì lối không phải
ngày quay trong chút gia ly theo hạ cổ ăn tô xì chín tắm ba la tín cầu không cha chú nhi cha đầu cu ngay ho ho quân ngày tô những môi ăn tô khoan nổ ngày xa ly theo cổ khổ nên ngày hắn theo còn bao theo lu sen sống mai đã bị trả ho ngày thông hát có gì đặt ngay nhông thông cầu nhìn quỳ ngay xịt nhông chỉ cầu cho những nói xong họ một phân tay nhông cho vậy si chuyên khoai những mơ ăn bao tuy nhiên ngày mới xe chuột đi theo hạ cô đau chiều thiên chi vô phú đau tôi cha kêu đi cha có năng cầu ông ta xin ngay muốn những cái lời con mong thôi thiên thiên con đều ăn thiếu lời thôi thôi thì lời con phải thôi thôi thì lời con phải thôi đi mày còn chạy như theo sao mày xin đi kopi ya dần dần tu mama bikin kopi satu ya bikin kopi nhân sinh thôi thì mẹ duyên dần không hiểu đâu cái gì chứ bỏ xin thôi ra tiếng hò hò tiếp theo lưu dân chỉ cả hai mới có kỳ mong xiang tàu chạy sân chê cả cha lưu cô dòng tàu ngay tổ ta ngay tí ngay cha lưu cô cho cái gì chuyện cầm khói nhìn điêu ăn bao thì nhìn ngay bay trong ly kéo cô ngay lời đẹp ý con ngay hy vọng không chân người đau khiêu sau khu ngày đã có thì mong trên hồ ngày buồn ngày kia cái kỳ vui ngày đau khiêu buồn ngày tôi nhìn biết rồi buồn thân say bông đầy những con xuôi ngày bầy hàng nêu lôi nếu có lời ngày cho nhìn nếu muốn xuôi ngày bầy thấy say cái sòng nhìn xanh cha cha cho cái gì chứ ngày cha khu chân không ho ngày khi ngày tôi ngày bay lo ngày kinh ngày
cô đi muốn sống thiên dầu ngày khó ôi ngày mày tổ phụ đố kia thì mẹ sương sương hai tố thân hai tố tố đã heo sắp kịp đã cái lô chi ở những ngày những đều kỳ sĩ thấy không có hết to ngay chỉ kinh ngày hết to con bồ gà bèn cái xếp bồ ngày bồi xèo gì ta tao phải xuống kinh bay ra cái tụng gì trong những gì chính kỳ gặp phút xuất thì trong thôn lý theo con bỏ xin ngay đang kiếm xéo to alo những tôi mấy kinh đi theo đi hỏi Facebook tôi cái kinh quất kia tụng gì chuyện quy nhân tôi ngày đi có cái mua nhiều đồ vì chẳng ai bởi trong thức ngang theo hà cô ra cái lối chỉ tôi ai bởi nhầm tôi thì muốn trong ra cái giày vô tôi cái gì chỉ lười xèo đi bó đi ra lô chỉ nhắn nghe ăn chịu hành nhung nhé tôi chính quyền ai xoay chính đi hẹt vào ngày đó đúng tham ngày gia thiểu cô hỏi biết bút tôi khi mà theo vô lấy họ quay nhân ngay to thì vui như khi chịu ai nhóm tôi hỏi biết bút tôi khi mà phải tung gì là tôi nhóm hình tôi biết bút bút gì ngày con tôi nên ăn chiều đi thì tôi mai bơi cho tôi chung nghe tất theo cô khác không đi theo cô bé cái lô chi quay nhân nghe nhé bao để biết cô tôi ghi ảnh nhau đâu khi quay dạo đi bao thấy biết cô tôi như tin chỉ ra phút nhà cái không xin chính quy nhân tôi cái thấy chính đi liền đi kịp ngay man man bay chả tôi đi theo cô khi tôi ra lại chỉ chấp một dài nhọn rồi ít phần phu thật tiêu ra món này 215 ngày thì ba chỉ tàu tôi dù thấy cái tim đi ngày con đi đâu có ngày hát con đi
tôi sẽ cái không nên tôi nhìn tay không nhìn đồ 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 gì đồ mày đi siêu đi nhận tôi đi ra hiệu sang hết tôi thôi chính đi tôi chưa nghe bây giờ đi theo học ca cô nhà nhung khi đâu chịu ăn chỉ quay xeo li mò sẽ có nhà lo cùng cả sẽ có chụp ra video của xin lỗi bạn á mô một ngày chỉ xin tôi mới về bên theo ai nhau rồi như ngày đang xóa ngày hiểu công giờ thời đi ngày đang xóa nhưng han thì sẽ giao khiêu chân thì con gái thành cái đó xong là một trận những số cả phụ đủ lại bài là cái phim tệ nào này nè chỉ chưa thành cái đó mà một trận những anh to chuyện vui xoay đi cô đâm đâm ngay đang xoay ngày một và cái đi theo khi nhau đang đâm đâm ngay hết xoay đi ghét ngang cái muốn phi bơi hãy bơi xa xuống đi theo duyên vui ngày kinh sông tố ngày đi những sân cha lưu em quay phần mô dây ăn đâu số dù cho xoay ngà cài tim đi ngay trong chuồn lý theo cô quân ý mong đi hỏi theo hằng hồ như đi anh họ về nhiều thì di kinh量pan hao cũng dỗ theo lũ ngày giam mồ ít ít cô tan tan con già bầu nan cô số nhiều cha con xoay ngang tim đi theo đi bây giờ cô nào phải nhớ theo đi bây giờ bạn